Đại tiểu thư Chu gia Chu Mộng Giao. Lão gia quả nhiên không nói sai. Cái thành phố này đúng là lớn hơn ở quê nhiều. Đồ lưu manh, ngươi nói bậy bạ gì đó. Còn nhìn nữa, ngươi có bệnh sao? Ngươi mới có bệnh đấy. Ngươi có phải dạo này tim không được khỏe lắm không? Sao ngươi biết? Ngươi là bác sĩ sao? Ta không phải bác sĩ. Nhưng mà ta biết y thuật. Mỹ nữ, đừng căng thẳng nhé. Đưa tay xuống đây, ta xem cho. Ta mặc kệ ngươi là cái gì, tránh ra. Không thì ta la lên đấy. Bây giờ cảm thấy thế nào? Cảm thấy đỡ tức ngực hơn rồi. Chuyện gì thế này? Dĩ nhiên là do nó rồi. Không thể nào. Đây là do bạn thân ta tặng ta, được Trịnh đại sư khai quang, tốt cho cả sức khỏe và tinh thần. Đúng là bạn thân tốt ghê. Ngươi mà cứ đeo nó, chưa đến 3 ngày chắc chắn mất mạng. Tin hay không tùy ngươi. Ngươi bị thần kinh sao? Ngô chủ nhiệm, cha của Chu Mộng Giao, Chu Nhân Khang, có cách nào để con gái tôi tỉnh lại không? Bây giờ bác sĩ chủ nhiệm Ngô Hàng, không phải là vấn đề tỉnh hay không, mà là có thể sống tiếp hay không. Bạn thân Chu Mộng Giao, Đường Giai Giai, ngay cả bây giờ đưa cô ấy đến bệnh viện với tình trạng tim của Chu đại tiểu thư bị giãn nở. Anh trai Chu Mộng Giao, Chu Thế Kỳ, rất có thể trên đường đi không chịu được áp lực mà vỡ tung. Phải làm sao bây giờ? Ngô chủ nhiệm, nhất định phải nghĩ cách cứu em gái tôi. Được. Chu Mộng Giao bị hôn mê là do vấn đề phong thủy và tà khí gây ra, hoàn toàn không phải là vấn đề về chức năng tim. Vậy cậu châm cứu cái trò chống gì thế hả? Thằng điên nào dám đến Chu gia làm loạn vậy? Thế Kỳ ca, anh mau gọi người tống cổ hắn ta ra ngoài. Thanh Lăng, ta mặc kệ hắn là ai, tống cổ hắn ra ngoài cho ta. Làm theo lời Thế Kỳ nói, mau lôi ra ngoài. Chu gia chủ, xin hãy nghe tôi nói, vị này là Dương Phàm, Dương tiên sinh, chính là người được tìm đến lúc đại tiểu thư bị hôn mê. Cái gì? Người tìm được người rồi? Mộng Giao, không phải vấn đề chức năng tim. Thời gian không chờ đợi ai, tôi phải đánh thức cô ấy trước rồi hãy nói, được không? Cha, những lời Mộng Giao nói lúc thần trí không tỉnh táo, cha thật sự tin sao? Mời Ngô chủ nhiệm mau dùng châm đi. Nếu còn chờ đợi nữa, Mộng Giao có mệnh hệ gì thì chúng ta sẽ hối hận không kịp đấy. Ngô chủ nhiệm, xin hãy dùng châm đi. Một thằng nhãi danh cũng dám thách thức quyền uy của ta. Đại tiểu thư trước đó đã nói, bất kể ai ngăn cản, nhất định phải cứu nàng. Thời gian không chờ đợi ai cả. Vô Liêm Sỉ, ngươi đang làm cái gì vậy? Hắn, tính mạng đang ngàn cân treo sợi tóc, hắn ta lại dám sàm sỡ Mộng Giao. Ngươi chán sống rồi sao? Thanh Lăng, ta ra lệnh cho ngươi lấy mạng tên đổi bại này. Cô ấy tỉnh lại rồi. Mộng Giao, em tỉnh rồi. Tốt quá rồi. Mộng Giao, để cha xem nào, tại sao cô ấy lại tỉnh? Sao cô ta có thể tỉnh lại? Mộng Giao, cô làm mọi người lo lắng lắm đấy. Mộng Giao, cô đang làm gì vậy? Tại sao cô lại hại tôi? Mộng Giao, sao tôi có thể hại cô được? Có phải lúc hôn mê cô gặp ác mộng không? Mộng Giao, em hôn mê cả ngày rồi, Giai Giai vẫn luôn túc trực bên em. Đúng vậy, đứa nhỏ Giai Giai này quả thật rất tốt. Mọi người đều không tin con. Ngô chủ nhiệm, tình hình này là sao vậy? Hôn mê lâu, tư duy hỗn loạn, cái này thực sự bình thường. Tranh thủ lúc cô ấy còn đang tỉnh táo, mau đưa đến bệnh viện làm phẫu thuật tim mạch đi. Đầu óc tôi rất bình thường, không cần đến bệnh viện nào cả. Chính là cô ta hại tôi. Chủ thúc, ông xem tình hình của Mộng Giao còn nghiêm trọng hơn lúc trước khi hôn mê. Chắc chắn là hắn ta dùng thủ đoạn tà ác. Ta xem người rốt cuộc muốn cứng miệng đến khi nào. Ngươi làm cái thứ quỷ quái gì thế này? Đương nhiên là một trong những nguyên nhân hại con gái ông rồi. Đây là thứ ngươi có thể chạm vào sao? Ngươi có chút bản lĩnh, nhưng ngươi cũng đừng xem thường ta. Trần đại sư, độc, kịch độc, đại tiểu thư tức ngực, thậm chí hôn mê, đều là tại nó.
Ta độc lấy mạng người, không chớp mắt. Ta vẫn luôn xem ngươi là người bạn tốt nhất. Ta rốt cuộc đã làm gì mà khiến người hận ta đến vậy? Nhất định phải lấy mạng ta. Mộng Giao, cô mà không nói nữa, ta sẽ khiến cô vĩnh viễn không có cơ hội mở miệng. Mộng Giao, cô hãy tin ta. Ta không biết nó có hại. Là Ngô thiếu giới thiệu cho Trịnh đại sư ở Hương Giang. Ông ta nói Bích tỷ đã được khai quang, rất tốt cho sức khỏe và tinh thần. Ta không muốn hại cô. Mọi người hãy tin tôi. Ý cô là Ngô tự hào nhà họ Ngô? Đúng. Cô đi đi. Từ nay về sau, đừng bước chân vào nhà họ Chu nữa. Cút. Cô ta suýt hại mất mạng Mộng Giao. Cứ để cô ta đi như vậy sao? Chúng ta không thể hành động thiếu suy nghĩ. Tiên sinh, cảm ơn anh. Nếu không có anh thì tôi đã mất mạng rồi. Cô nói xem, nếu cô sớm nghe lời tôi thì còn có chuyện hôm nay nữa không? Hắn cầm trên tay, chẳng hề bị ảnh hưởng. Hắn ta rốt cuộc là nhân vật phương nào? Dương tiên sinh, anh là ân nhân cứu mạng con gái của tôi. Từ nay về sau, bất cứ chuyện gì, chỉ cần nhà họ Chu tôi có thể giúp được, nhất định sẽ dốc hết sức lực. Thanh Lăng, ngươi làm tốt lắm. Chu gia chủ quá lời rồi. Tôi cũng chỉ tình cờ gặp được Dương tiên sinh. Hơn nữa đại tiểu thư có thể tỉnh lại cũng là nhờ Dương tiên sinh. Có thể không cản trở, tiếp tục cấp cứu. Anh, vừa rồi anh đối với tiên sinh có chút thất lễ đấy. Dương tiên sinh, tôi quá lo lắng cho Mộng Giao. Ngài đại nhân đại lượng bỏ qua cho. Cậu vừa nói Bích tỷ là một trong những nguyên nhân. Vậy còn nguyên nhân khác? Nhất định là Đường Giai Giai. Ba không nên để cô ấy đi. La lối om sòm cái gì? Nghe Dương tiên sinh nói, nguyên nhân còn lại là gì? Không phải cái khác, mà chính là phong thủy nơi này. Phong thủy? Không thể nào. Năm xưa tôi là người chọn căn biệt thự này cho nhà họ Chu. Không dám nói là tốt nhất Thanh Châu, nhưng cũng nằm trong top 5. Tôi dám lấy mạng ra đảm bảo sẽ không có vấn đề gì. Đại sư và ba tôi quen biết nhau mấy chục năm rồi, ông ấy sẽ không hại chúng ta. Đường Giai Giai và em cũng quen biết từ nhỏ mà. Trần Thừa ta tuy không phải người tốt gì, nhưng cũng chưa từng hại ai. Bản tính của Trần đại sư tôi vẫn hiểu rõ. Hơn nữa nhiều đại sư phong thủy đều nói đây là đất lành. Dương tiên sinh, ngài xem lại lần nữa. Dương đại sư, cô này dài và uốn lượn như dòng cuộn mình. Ngôi nhà này chính là đầu giống. Đứng trên cao nhìn xuống, giống như cá vượt vũ môn. Ở lâu dài nhất định sẽ thăng tiến vùn vụt. Cậu nói đúng, nhưng mà nó vẫn có vấn đề. Dương tiên sinh, vừa rồi tôi có chút mạo muội, mong ngài lượng thứ. Đây chính là cái gọi là không đánh không quen biết. Trần đại sư về mặt phong thủy vẫn có kiến giải độc đáo. Tôi thấy sau này hai người sẽ có rất nhiều chuyện để bàn luận đấy. Bàn luận thì không cần đâu. Trình độ của Dương tiên sinh cao thâm, tôi chưa từng thấy bao giờ. Lại còn trẻ như vậy, thật là tương lai vô lượng. Đại sư luôn cao ngạo, ông ấy có thể nói ra những lời này thật sự không dễ dàng. Hơn nữa, ông ấy đã xin lỗi cậu rồi. Hay là để tôi thay mặt ông ấy xin lỗi cậu? Mọi người nói vậy, cứ như tôi nhỏ nhen lắm vậy. Thế này đi, ông đi theo tôi. Ông đứng ở đây, rồi nhìn về phía xa. Nhãn lực của Dương đại sư quả nhiên phi phàm. Từ đây có thể nhìn thấy đuôi rồng, đầu đuôi nối liền, là thế viên mãn. Đa tạ ơn cứu mạng của Dương lão sư. Vừa rồi tôi như bước chân vào vũng lầy, tâm thần bất định không thể thoát ra. Đây là chuyện gì vậy? Trần đại sư, ông không sao chứ? Ba, sao ba còn quan tâm đến hắn ta? Hắn ta muốn hại mất mạng cả nhà chúng ta. Trần Thừa, chúng ta không thù không oán, người vậy mà lại toan tính trôi một quả đại lôi. Không liên quan đến hắn, vậy là nguyên nhân gì? Dương đại sư có cách giải quyết nào không? Cái gọi là đuôi rồng có phải bị chặt đứt rồi không? Chặt đứt đuôi rồng. Năm ngoái, việc sửa đường này quả thực đã phá 2 tòa nhà. Điều này
Có quan hệ gì sao? Con đường này giống như một lưỡi dao cắt đứt đuôi rồng. Phong thủy trực tiếp đảo lộn, sinh sôi nảy nở ở đầu rồng. Gần đây nhà họ Chu có phải làm buôn bán không thuận lợi, hoặc người nhà hay đau ốm không? Tôi nằm viện nửa tháng, mấy hôm trước mới xuất viện. Chuyện công ty cũng liên tiếp xảy ra. Cha, chúng ta dọn nhà đi, đây là nhà ma ám. Dọn nhà không cần thiết. Như vậy đi, ta viết cho các ngươi mấy món vật liệu, các ngươi chia nhau đi thu thập. Quay lại ta sẽ bày trận pháp ở đây, tiêu trừ oán sát. Điều quan trọng nhất bây giờ là sức khỏe của Chu Mộng Giao. Sức khỏe của Mộng Giao, còn chuyện gì nữa sao? Ta đề nghị vẫn nên nhanh chóng đến bệnh viện làm kiểm tra toàn diện. Da thật mịn màng. Ngô chủ nhiệm, sát khí này bệnh viện có thể xử lý được sao? Sát khí này, sát khí quấn thân, phiền phức lớn rồi. Trong cơ thể Mộng Giao sao lại có thứ quỷ quái này? Chẳng lẽ cô ấy lại hôn mê nữa? Mộng Giao tâm địa lương thiện, sao lại gặp phải tai ương như vậy? Ba, có lẽ đây đều là số mệnh của con. Dương đại sư tự có cách giải quyết. Dương Phàm, ngươi sẽ cứu ta chứ? Chỉ cần có thể cứu Mộng Giao, có gì cần ngài cứ dặn dò. Vậy thì các ngươi phải ra ngoài trước, ta phải dùng bí pháp bài trừ sát khí này ra ngoài. Được, chúng ta ra ngoài. Trời ơi, Dương Phàm, ngươi chóng mặt rồi. Ngươi thổi ngươi cũng chóng mặt. Nào, đặt miệng chai hướng vào ngực, nhất định phải áp sát. Được. Trắng quá, to quá. Vậy bây giờ có thể thi triển bí pháp của ngươi rồi chứ? Đương nhiên có thể. Nhưng mà ngươi phải cởi quần áo ra trước đã. Hả? Hả cái gì? Ngươi không cởi quần áo, ta làm sao thi triển kỹ pháp? Vậy sao? Vậy ngươi có thể quay người lại được không? Thế này đã ngại ngùng rồi sao? Vậy ngươi bây giờ đã thẹn thùng, một lát nữa chẳng phải tìm cái khe đất chui xuống sao? Bí pháp của Dương Phàm chẳng lẽ là dùng thân thể hắn hút tà khí cho ta? Sao có thể được? Ta và hắn đâu phải vợ chồng. Nhưng ta cũng không muốn mất mạng. Thật ra hắn cũng rất được. Vậy quần có cần cởi không? Quần, ngươi muốn cởi thì cũng không phải không được. Trời ơi, lại nữa rồi. Vậy ta bắt đầu. Ba, Dương Phàm kêu Mộng Giao cởi quần áo, hắn sẽ không phải là đối với Mộng Giao có ý đồ bất chính chứ? Chu đại tiểu thư này, người lại xinh đẹp, dáng người lại chuẩn. Hai người trẻ tuổi này ở bên trong ở riêng với nhau, việc này khó tránh khỏi. Không thể nào, các người chắc chắn nghe nhầm rồi. Dương đại sư tuy trẻ, sao có thể là loại người tầm thường đó chứ? Trắng quá. Ngươi chuẩn bị xong chưa? Ta bắt đầu đây. Ta chuẩn bị xong rồi, ngươi cứ tới đi. Độ mạnh này thế nào? Đau không? Không đau. Thật thoải mái. Vậy ta sẽ dùng lực mạnh hơn. Dừng tay, buông em gái ta ra. Sao vậy? Hiểu lầm rồi, ta tưởng. Tà khí thật đáng sợ. Công lực của Dương đại sư quả nhiên là xuất thần nhập hóa. Ngươi lại cứu Mộng Giao một lần nữa. Ngài là ân nhân của em gái tôi, đó chính là ân nhân của Chu Thế Kỷ tôi. Anh, có phải vừa rồi anh nghĩ hắn sẽ làm gì em không? Anh xem em là loại người gì chứ? Anh coi thường em thì thôi đi, tiên sinh chính là cao nhân. Anh xin lỗi, anh chỉ quan tâm em thôi mà.
Dương tiên sinh là cao nhân, chắc sẽ không so đo với anh đâu. Lỗ Mãng hấp tấp. Khi nào mới có thể trầm ổn một chút? Ba. Nói cứ như vừa nãy ba không lo lắng ấy. Dương tiên sinh, Mộng Giao hẳn là không sao rồi chứ? Tà khí bước ra được 7-8 phần rồi. Thêm một lần nữa chắc là có thể khôi phục hoàn toàn. Vậy thì tốt. Xin nhận lão phu một lệnh. Chôn bình tà khí này xuống dưới đất. Đợi ta tự mình hồi phục lại, ta sẽ quay lại. Được, đều nghe ngươi. Tiền Khám, dì không biết đâu, cỗ sát khí đó giống như hắc long vậy, gào thét trong cơ thể Chu Mộng Giao. Dì thử nghĩ xem nàng ấy khó chịu đến mức nào. Tôi vừa thấy tình hình này, tôi liền nói với cỗ sát khí đó, ta đây, yêu nghiệt, mau ra khỏi người nàng ấy, cho ta. Đoán xem sao? Nó không những không ra khỏi người nàng ấy, mà còn muốn chui vào người ta nữa chứ. Ta khà khà một trận, liền phong ấn nó vào miệng mình. Ta nói, trước mặt tiểu gia là rồng thì ngươi phải cuộn mình lại là hổ, thì ngươi phải nằm xuống cho tiểu gia. Sau đó cả nhà họ Chu đối với tiểu gia chúng ta vô cùng cảm kích. Đúng vậy, chắc chắn rồi, chỉ thiếu nước quỳ xuống dập đầu một cái thôi. Vậy nên đây là lý do cậu đến muộn vậy sao? Dì nhỏ, cứu người một mạng hơn xây 7 tòa tháp. Vậy tiểu gia có phải là gì nên thưởng cho cậu rồi không? Việc ta hàng yêu trừ ma này là điều đương nhiên. Nhưng gì, nếu muốn khen thưởng? Đâu, gì, khen thưởng nào lại véo tai thế này? Đâu, tự ý chạy ra ngoài chơi còn bịa ra cái lý do này. Không véo cậu thì véo ai? Tôi có ra ngoài chơi đâu, cứ véo mãi. Dì nhỏ, dì làm vậy là sao? Dương Phàm, chúng ta đã tiết kiệm đủ tiền nhà rồi, cuối cùng không cần phải về quê nữa. Nếu không có cậu thì ta biết làm sao. Dì, cái này có là gì đâu chứ. Dì cứ chờ mà kiếm bộ tiền đi. Đợi chúng ta kiếm được nhiều, chúng ta sẽ đổi biệt thự. Định mua biệt thự luôn rồi sao? Bà chủ Khương, kiếm bộ tiền rồi đây mà. Chúng tôi nói đùa thôi. Trung tỷ đến thu tiền nhà phải không? Tôi sẽ chuyển 25 vạn cho cô ngay. Cô nhầm rồi, bây giờ là 40 vạn một năm. Trung tỷ, chị đừng nói đùa nữa. Tôi bận tối mặt tối mũi từ sáng đến giờ, quay như trong chóng. Tôi nào có thời gian rảnh mà nói đùa với cô chứ. Tự nhiên tăng giá. Bà cô này, đừng nói linh tinh, tôi sẽ tự xử lý. Trung tỷ, hợp đồng của chúng ta tuy là ký 1 năm 1 lần, nhưng chị tăng giá đột ngột thế này, ít nhất cũng phải báo trước 1 tiếng chứ, đúng không? Giá cả xung quanh này thế nào? Chắc cô rõ hơn tôi chứ. Ta sở dĩ cho cô cái giá rẻ mặt đó là thấy cô một thân một mình ở ngoài khó khăn. Nhưng cô đừng tưởng lòng thương hại của ta là chuyện đương nhiên. Bao nhiêu năm Trung tỷ chăm sóc, ta thật lòng rất cảm kích. Nhưng tăng một lúc nhiều thế này, nói thật với cô, bây giờ có người trả 40 vạn một năm. Nếu cô chấp nhận được thì cứ tiếp tục thuê. Nếu cô không chấp nhận được hoặc không xoay được từng ấy tiền thì mau dọn đi, ta cho người khác thuê. Hoàng Minh Giang đối diện đúng không? Mặc hắn là ai? Nhà ta không lo không cho thuê được. Trung tỷ, tôi hiện tại thật sự không có nhiều tiền như vậy. Hay là tỷ cho tôi thêm chút thời gian để tính chúng ta cho cô bao nhiêu thời gian? 1 tháng? Nửa năm? Khương Tiểu Nhu, cô cũng mở công ty mà. Cô đừng có ngây thơ mà nghĩ tình nghĩa có thể giải quyết vấn đề. Cô muốn thuê thì liền tay chuyển tiền cho ta. Cô không thuê nữa thì liền tay dọn đi. Trung tỷ, vậy thì ít nhất cũng phải cho tôi chút thời gian. Tôi phải tìm chỗ mới chứ. Đó là chuyện của cô, liên quan gì đến ta? Làm xong việc tôi sẽ quay lại. Khi đó trong nhà vẫn còn đồ, có cái nào tính cái đó. Ta sẽ cho người vứt hết ra ngoài giúp cô. Trung Tuệ, ủi thế hiếp người, oai phong lắm sao? Chu tiểu thư, ngọn gió nào đưa cô đến đây vậy? Chu tiểu thư, cô đừng hiểu lầm. Cô Khương Tiểu Nhu này ỷ vào tôi tốt bụng, mỗi lần đến kỳ đóng tiền nhà đều năn nỉ ôi với tôi. Cô ta coi tôi là đồ ngốc sao? Sao tôi nghe nói là cô tăng tiền thuê nhà từ 25 vạn lên 40 vạn.
không cho người ta thời gian xoay tiền, cũng không cho người ta thời gian tìm chỗ mới. Là tôi nghe nhầm, hay là quý nhân như cô hay quên? Tôi cũng chỉ là bị Khương Tiểu Nhu làm cho tức thôi. Cô đến đây làm gì? Cậu nói chuyện với khách như thế sao? Tiểu thư xin chào, không biết tiểu thư muốn mua nhà hay bán nhà? Mua nhà đất của Dương Quang chúng tôi. Rất. Khương Tiểu Nhu, cô biết cô ta là ai không? Đừng có làm trò cười cho thiên hạ. Tôi thấy người làm trò cười chính là cô đấy. Đồ nhà quê, vô giáo dục. Chu tiểu thư, địa ốc Gia Hòa đối diện cũng là khách thuê của tôi. Bên đó còn bài bản hơn chỗ này nhiều. Dù là mua nhà hay bán nhà, bên đó đều có thể đáp ứng được nhu cầu của cô. Cô cứ đi theo tôi. Mộng Giao đến đây đương nhiên là tìm tiên sinh của tôi rồi. Chẳng lẽ những gì Dương Phàm vừa nói với ta đều là sự thật? Đại tiểu thư Chu gia. Chuyện là cô không ở nhà nghỉ ngơi cho khỏe, mà tới đây làm gì vậy? Dạo này tôi thấy người khỏe hơn nhiều rồi. Chỗ nào cũng thoải mái, nhất là chỗ này. Cho nên, dừng lại đã. Người tôi bây giờ đang rất yếu. Cái đó, nếu cô muốn tìm tôi lần thứ hai, tôi đâu phải làm bằng sắt. Cô cũng phải cho tôi thời gian khôi phục nguyên khí chứ, để đảm bảo lần sau có thể khiến cô được thỏa mãn, tận hưởng sự sung sướng tột cùng. Tôi cần phải có trạng thái đỉnh cao. Họ đang nói gì mà dữ dội vậy? Đại tiểu thư và thằng nhóc này gian díu với nhau, không nên như vậy. Tiên sinh hiểu lầm rồi. Lần này tôi đến để đưa tiền cho tiên sinh. Cô nói sớm thì có phải tốt không? Nhưng mà nói đến tiền thì hơi bị phản tục rồi. Tôi cũng không biết nên cảm ơn tiên sinh thế nào, nên chuẩn bị 1 triệu. Bao nhiêu? 1 triệu đó. Không ngờ tiên sinh lại xem tiền như rác rưởi. Thật xin lỗi, tôi đây đúng là xem tiền như rác rưởi, nhưng mà cũng không thể phụ lòng thành ý của người ta được. Số tiền này tôi đành miễn cưỡng nhận vậy. Cảm ơn tiên sinh. Về nói với chồng cô, tất cả hợp đồng của hắn với Chu gia bây giờ chấm dứt. Chu đại tiểu thư, cô không thể cắt đứt hợp đồng của nhà chúng tôi được. Nhà chúng tôi biết sống sao đây? Lúc cô cản đường sống của người khác, cô có nghĩ đến người ta sống thế nào không? Sao đến lượt cô lại cuống lên thế? Chu gia chúng tôi có rất nhiều cửa hàng, 2 người có thể đi xem thoải mái, chọn tùy ý đi thôi gì. Tiểu Nhu, không phải cô bảo chúng tôi tối nay phải rời đi sao? Sao vậy, bây giờ lại không cho ra khỏi cửa nữa? Không, không phải vậy. Tiểu Nhu, đừng dọn nữa. Tôi sẽ không lấy 1 đồng tiền thuê nhà nào. Cô giúp tôi đi. Nể tình chúng ta quen biết bao nhiêu năm nay. Trung tỷ quỳ xuống xin cô đấy. Cái này, cô làm gì vậy? Mau đứng dậy đi. Nhà chúng tôi không thể cắt đứt hợp tác với Chu gia được. Cô làm ơn đi mà. Dương Phàm, hay là chúng ta đừng dọn nữa. Dì đúng là quá mềm lòng. Tôi nói cho cô biết, còn có lần sau, dù cô có dập nát đầu, chúng tôi vẫn đi. Không, sẽ không có lần sau đâu. Cậu, ta xin thề. Trung tỷ, 25 vạn tiền thuê nhà ta đã chuyển cho cô rồi. Đã nói là không cần tiền thuê nữa rồi. Bao nhiêu thì cứ bấy nhiêu. Người cứ yên tâm, Dương Phàm sẽ không làm khó người đâu. Chuyện này, vậy thì lầu trên người cũng dùng đi, dù sao bỏ không cũng phí. Khương tiểu thư, cô không cần phải khách sáo với cô ta, đây là cái giá cô ta phải trả. Chu tiểu thư nói đúng. Dẫm nát cái mạnh căn của ta sẽ cho các ngươi mất mạng không có chỗ chôn. Hôm nay chỉ là mới bắt đầu thôi. Hoàng Minh Giang, ngươi lại muốn làm gì? Đợi các ngươi dọn đi rồi, ta sẽ thuê chỗ này. Ta còn không được đến xem nơi làm việc của mình sao? Nhắc nhở các ngươi một chút, gọi công ty chuyển nhà đi, không thì mấy thứ này bị vứt đi thì tiếc lắm. Vậy ta cũng nhắc nhở ngươi một chút, ngươi hôm nay chắc chắn gặp xui xẻo. Sao hả? Ngươi còn muốn đánh ta nữa sao? Chủ nhà gọi điện kêu ta đi ký hợp đồng, nói cho các người biết mau dọn đi. Alo chủ nhà, cô đến văn phòng của tôi rồi. Được, tôi đến ngay.
Chủ nhà, Khương Tiểu Nhu kia chọc cô tức giận đến vậy rồi. Theo tôi nói thì nhanh chóng tìm vài người, ném cô ta cùng đồ đạc ra ngoài cho xong. Tôi tìm người rồi. Hơn nữa, người đã đến rồi. Vậy ta phải xem náo nhiệt mới được. Hoàng tổng, không ổn rồi. Hốt hoảng như vậy có ra thể thống gì? Có người đập phá công ty. Đập phá là Dương Quang Địa ốc. Liên quan gì đến các ngươi? Xem náo nhiệt thôi. Mấy người đúng là lo chuyện bao đồng. Chủ nhà, người cô tìm hiệu quả cũng nhanh thật đấy. Đại tiểu thư Chu gia, giúp tôi tìm người của Hắc Long hội. Ngươi nói xem có nhanh không? Đại tiểu thư Chu gia. Chủ nhà, nhân mạch của cô cũng rộng thật đấy. Hoàng tổng, gọi mãi, gọi hồn sao? Tiếng gì vậy? Công ty chúng ta bị sao vậy? Bọn họ đập phá đấy, chính là công ty của chúng ta. Cái gì? Không cần đi xem nữa. Không phải, chủ nhà, người cô tìm hình như đập nhầm chỗ rồi. Không nhầm đâu, đập chính là Gia Hỏa Địa ốc. Không phải chứ, chủ nhà, ý cô là sao? Ý gì? Bà đây bị cậu hại rồi. Chuyện gì thế này? Dì nhỏ, tôi đã nói với dì rồi mà. Hoàng Minh Giang hôm nay gặp hạn. Chuyện lần trước, tôi biết cậu rất bực mình. Nhưng cậu xem tôi bây giờ, chẳng phải chẳng có việc gì làm sao. Hơn nữa tôi đảm bảo sau này tuyệt đối sẽ không bị Hoàng Minh Giang lừa nữa. Tìm người đập phá tiệm là phạm pháp. Cậu bảo những người đó đi đi. Dì nhỏ, dì xem thường tôi quá rồi. Một mình tôi cũng có thể khiến Hoàng Minh Giang sống không yên ổn. Tôi cần gì phải tìm người chứ? Nhưng mà chủ nhà, cô không thể làm vậy được. Tôi đã tuyệt tự rồi. Gia Hòa chính là tất cả của tôi. Cô không thể làm vậy được. Tôi quỳ xuống. Tôi quỳ xuống xin cô. Bày mưu hãm hại tôi. Tôi sẽ chặt đứt hết đường lui của cậu. Cô nghe tôi nói này. Nếu Chu tiểu thư không đến thì chỗ họ đập phá chính là chỗ của chúng ta. Dì nhỏ, có tôi ở đây sẽ không có ai bắt nạt gì đâu. Dương Phàm, nếu không có cậu, yên tâm đi, tôi sẽ luôn ở bên cạnh dì. Dương Phàm, hợp đồng hôm qua kiếm được kha phí môi giới đấy. Thật sự là giải quyết được vấn đề cấp bách. Dì yên tâm đi, có tôi ở đây, tôi nhất định sẽ làm cho những hợp đồng này nhiều đến mức không đếm xuể. Nói bậy bạ. Nhưng mà hợp đồng hôm qua cậu lập được đại công. Lập đại công thì sao? Lập đại công, gì cũng không thưởng cho tôi, đúng không? Cậu muốn thưởng gì? Nói thử xem. Hôm qua không phải đã nói với dì rồi sao? Muốn uống sữa. Dương Phàm đáng ghét, người còn dám nói. Được rồi, tôi sai rồi, được chưa? Đau, buông tay ra. Dì, tôi sai rồi. Ông chủ Viên. Ông chủ quán cơm, Viên Đức Phúc. Ngài đã thấy rồi chứ? Công ty này không đáng tin cậy. Công ty này cả nhân viên lẫn bà chủ chỉ có 2 người. Ngài đến đây hoàn toàn là lãng phí thời gian. Cậu đáng tin cậy chỗ nào? Sao cậu không chuyển nhượng được cửa hàng của tôi, cửa hàng của ngài, vị trí đó? Thì đúng là hơi khó. Tôi muốn nghe cậu nói lý do sao. Xin chào tiên sinh, tôi ở phố trên có một nhà hàng muốn chuyển nhượng, giá 250 vạn. Nếu các cô trong vòng 1 tuần có thể chuyển nhượng giúp tôi trả các cô 10 vạn tiền môi giới. 10 vạn tiền môi giới quả thực rất cao. Nhưng mà phố trên đó 1 tuần chắc là không được. Cô đừng có chắc. 10 vạn này không phải cô có thể kiếm được đâu. Hợp đồng này chúng tôi nhận. Phố trên đó là cái hố lửa. Cậu đừng nghe 10 vạn này mà nhảy vào hố lửa. Dì yên tâm, tôi tự tin lắm. Ông chủ Viên, thằng nhóc này là đồ nhà quê. Từ trong núi ra, hắn căn bản không hiểu gì cả. Mở mồm ra là nói nhăng nói cuội. Chúng ta đi thôi. 3 ngày. Tôi chỉ cần 3 ngày. 3 ngày. Thằng nhóc trước khi khoác lác có thể soạn thảo trước không vậy? Đã từng coi quán chưa? Mở mồm ra là nói bậy. Tôi nói cho anh biết, tôi không hề khoác lác đâu. Quán của ông chủ Viên chỉ có tôi mới có cơ hội có thể sang nhượng được. Nhưng 3 ngày thôi, hoàn toàn không thể. Đó là vấn đề năng lực của anh. Nếu là tôi
Nhiều nhất gần 3 ngày. Lời này có thật không? Đương nhiên là thật. Nói 3 ngày là 3 ngày. Được. Nếu trong vòng 3 ngày anh sang nhượng được quán của tôi, tiền môi giới tôi trả cho anh là 15 vạn. Được. Bây giờ đi xem nhà luôn. Viên tiên sinh, thằng nhóc này chính là một tên lang băm lừa đảo. Anh tuyệt đối đừng mắc bẫy hắn đấy. Bớt nói nhảm. Ông chủ Viên, cậu có thể đừng hám tiền như vậy không? Tôi muốn tiền. Cũng muốn sữa. The film was translated and narrated by M Media. Ông chủ Viên, quán của anh hình như không có mấy khách nhỉ? Anh nói thừa. Làm ăn tốt, tôi gấp gáp sang nhượng làm gì? Anh xem, vắng khách như vậy là do anh tự chuốc lấy. Tôi nói này cậu em, tôi có thể hiểu là anh hối hận vì nhận đơn của tôi, bắt đầu kiếm cớ rồi đúng không? Cớ nhất định phải kiếm. Anh nhìn cái quầy thu ngân này đi. Quầy thu ngân phải đặt ở vị trí tài lộc, anh lại đặt nó ở vị trí xấu. Anh là chê nhà mình nhiều tiền quá sao? Còn nữa, cái bể cá này, bể cá không phải đặt ở tài vị là có thể ngày càng chiêu tài đâu. Phải đổi vị trí cho nhau. Đổi vị trí là tài lộc sẽ đến. Ông chủ Viên, anh có theo đạo Phật không? Không hẳn là theo, chỉ là cầu may thôi. Nhưng tôi thấy anh không phải cầu may, rõ ràng là tự giữ oán khí vào người. Lời này là ý gì? Quan âm thanh tịnh vô nhiễm, kiêng độ mặn. Nhưng anh xem quán của anh có thanh tịnh được không? Hay là không có độ mặn được không? Nếu nhất định phải bày, vậy thì phải nhớ kỹ, đừng để đối diện nhà vệ sinh, bàn ăn và cửa chính. Còn có cả tấm kính lớn này nữa, giống như một tấm gương vậy, chiếu thẳng vào cửa. Cái kính và gương này có thể chắn sát khí, nó cũng có thể chắn tài lộc đấy. Cho nên anh phải tháo nó ra ngay, biết chưa? Anh đang đùa tôi đấy sao? Nếu anh làm theo lời tôi nói, trước buổi trưa anh sẽ thấy sự thay đổi. Trong vòng 3 ngày, quán này nhất định sẽ sang nhượng được. Được, vậy tôi tin anh một lần. Được, vậy tôi đi trước đây. Anh dọn dẹp đi. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Không nghe thấy sao? Mau làm đi. Cái gì nên vứt thì vứt. Chuyển vài chỗ ngồi là việc làm ăn sẽ khá lên. Thật nực cười. Bây giờ là thời đại nào rồi, còn dựa vào cái này để lừa đảo. Ông chủ cũng thật là, điều này rõ ràng là cố ý bắt chúng ta làm. Ông chủ, hôm nay việc làm ăn của chúng ta tốt lạ thường, khách đến kín bàn. Tốt lắm. Xem ra thằng nhóc đó quả là người có năng lực. Trần tiên sinh, làm ăn cũng khá đấy. Trần tiên sinh, ngài xem, tuy rằng đây là ở con phố, nhưng không hề thua kém việc làm ăn ở trung tâm thành phố. Nếu ngài mua lại chỗ này, chắc chắn sẽ kiếm được tiền. Ngài phải quyết định sớm, nếu không người khác sẽ giành mất. Giá mà nó lớn hơn một chút thì tốt. Gì? Tôi có một cách hay, đảm bảo sẽ giúp gì trở nên vừa to vừa vảnh. Thật sao? Cách gì vậy? Nói nhanh cho tôi nghe nào. Nghe cái gì? Tôi biểu diễn trực tiếp cho dì xem là được rồi mà. Dì nhắm mắt lại. Còn phải nhắm mắt nữa sao? Đương nhiên rồi. Vậy cũng được. Cậu làm gì vậy? Tôi giúp dì to lên. Sờ sờ cho to. Đôi tay khéo léo này của tôi mỗi ngày xoa bóp cho dì 5 phút, đảm bảo sẽ giúp dì trở nên vừa to vừa vảnh. Dương Phàm đáng ghét. Được rồi, dì, tôi sai rồi. Lần sau tôi không dám nữa. Nhưng hôm nay chúng ta phải nhanh chóng đến công ty một chuyến. Hôm nay tôi nhất định sẽ chuyển nhượng được cái quán của Viên Đức Phúc cho anh ta. Chuyện này cậu không cần phải lo lắng. Hôm nay tôi sẽ gọi thêm vài cuộc điện thoại, xem có ai quan tâm không. Không phải vậy, dì nhỏ. Tuy mẹ dì vừa mới mất, nhưng dì không thể vì chuyện này mà lo lắng nóng ruột. Cứ giao cho tôi, được không? Sao cậu biết gì? Quán ăn của Viên Đức Phúc không bằng căn nhà ở khu Hạnh Phúc Lý. Khương Tiểu Nhu, quán của Viên Đức Phúc sắp bị tôi chuyển nhượng rồi. Cái gì? Cậu đã tìm được khách hàng tiếp quản rồi sao? Chính xác.
Vị ông chủ Trần này đồng ý tiếp quản quán ăn của ông chủ Viên. 15 vạn này, cô đừng nghĩ đến chuyện kiếm được. Tôi khuyên cậu đừng vui mừng quá sớm. 15 vạn này, ai kiếm được còn chưa chắc chắn đâu. Đồ nhà quê, cậu còn có thể tìm được khách hàng tiếp quản hay sao? Dương Phàm, cậu đã tìm được khách hàng rồi sao? Chưa tìm được. Gì? Nhưng tôi... Vậy mà cậu ở đây nói khoác, làm ra vẻ cái gì chứ? Ông chủ Viên, ông chủ Trần này nguyện ý tiếp quản quán ăn của ngài. Nếu không có vấn đề gì, chúng ta có thể ký hợp đồng. Chào ông chủ Viên, tôi là Trần Như Nghiệp. Tôi muốn mua lại cái quán của ông. Ông chủ Viên, chúng ta ký hợp đồng luôn đi. Cậu tránh ra. Ông chủ Viên, chuyện gì thế này? Để tôi hỏi đã. Dì nhỏ, dì kéo tôi làm gì? Ông chủ Viên tới tìm tôi. Nói bậy, Hoàng Minh Giang đã tìm người tiếp quản quán ăn rồi. Ông chủ Viên tìm cậu làm gì? Dù sao thì Hoàng Minh Giang trong nghề môi giới này lăn lộn bao nhiêu năm. Đợi cậu quen với nghề rồi, tôi tin cậu sẽ làm tốt hơn hắn. Dì nhỏ, ông chủ Viên thật sự là tới tìm tôi. Ông chủ Viên, ngài đây là chàng trai trẻ này không? Dương đại sư, xin nhận của tôi một lại. Ông chủ Viên, Trần tiên sinh là tôi tìm đến. Cậu cảm ơn hắn làm gì? Muốn cảm ơn cũng phải cảm ơn tôi chứ. Hắn có làm gì đâu. Nghe cậu nói vậy, chẳng lẽ tôi còn phải quỳ lại cậu sao? Không, ý tôi là Trần tiên sinh là tôi tìm đến. Với Dương Phàm chẳng có quan hệ gì cả. Ông chủ Trần, mau làm chứng cho tôi đi. Ông chủ Viên, đúng là Hoàng Minh Giang gọi cho tôi vô số cuộc điện thoại, tôi mới đến quán của ngài xem thử. Còn về Dương Quang Địa Ốc thì trước đây tôi thật sự chưa từng nghe nói đến. Thôi đừng nói chuyện này nữa, thế này đi, chúng ta ký hợp đồng trước đã. Đúng. Trần tiên sinh, xin lỗi, tôi không sang nhượng quán nữa. Cái gì? Ông chủ Viên, anh Hoàng Minh Giang, rốt cuộc chuyện là thế nào? Ông chủ Viên, tôi phải năn nỉ gãy lưỡi mới tìm được người mua như Trần tiên sinh. Anh không thể nói không bán là không bán được. Tôi biết rồi, chắc chắn là các người nói với ông chủ Viên có thể bán được giá cao hơn, đúng không? Chúng tôi không có. Ông chủ Viên, anh đừng có tin lời bịa đặt của bọn họ. Cái quán của anh với giá 250 vạn là đã cao lắm rồi. Bỏ lỡ người mua như Trần tiên sinh, tôi không tìm được người thứ hai đâu. Tôi đã nói với anh rồi, quán của tôi không bán. Sao anh lắm lời thế? Dương đại sư, đây là 15 vạn, ông đếm lại xem. Không cần đâu. Ông chủ Viên, vừa nhìn ông là biết ngay người thật thà. Ông chủ Viên, quán của ngài chúng tôi cũng đâu có giúp ngài sang nhượng được. 15 vạn này là có ý gì? Tuy rằng tiệm của tôi không sang nhượng nữa, nhưng số tiền này tôi nhất định phải đưa. Cứ coi như là lòng cảm tạ của tôi đối với Dương đại sư, anh nhất định phải nhận lấy. Đúng rồi, ở tiệm tôi còn có 2 bàn tiệc phải làm. Tôi xin phép đi trước. Ông chủ Viên, anh đừng có để cái cảnh tượng làm ăn khấm khá lên bây giờ lừa gạt nhé. Biết đâu chính là do bọn Dương Quang Địa Ốc tìm người đóng kịch đấy. Ông chủ Viên, dì nhỏ, nhanh cất 15 vạn này đi. Dì véo tai tôi làm gì vậy? Thành thật khai báo, cậu rốt cuộc cho ông chủ Viên uống bồ mê thuốc lú gì rồi? Bồ mê thuốc lú gì chứ? Chúng ta không có sang nhượng cửa tiệm đâu. 15 vạn này rốt cuộc là chuyện gì vậy? Hơn nữa, cậu chỉ đi có một lần thôi mà. Không nói thật thì dì vặn tay cậu thành cái bánh quay trèo đấy. Dì ơi, tôi đi một lần là đủ rồi mà. Là ông chủ Viên mời tôi đi đấy. Phong thủy trong tiệm của ông ấy có vấn đề, cho nên tài vận không tốt. Rồi tôi ra tay trổ tài, tài vận của ông ấy tới kiếm được tiền rồi, nên ông ấy không cần sang nhượng nữa. Cho nên ông ấy đã nói rồi, số tiền này là cho tôi, tiền cảm ơn mà. Là vậy sao? Đúng vậy. Sao dì cứ véo tai tôi hoài vậy? Không thì cậu véo lại tai tôi đi. Được thôi. Thơm quá đi.
Dương Phàm đáng ghét, cậu giở trò sàm sỡ với tôi, không có đâu gì, dì cứ cầm lấy tiền đi, tôi cầu xin dì, nhanh lên. Dì nhìn mãi mà vẫn không đủ sao? Tối qua cậu nói trừ tà cho Chu Mộng Giao phải cởi đồ đúng không? Tôi lừa gì được sao? Tôi vừa nói Chu Mộng Giao cởi đồ, cô ấy lập tức ngoan ngoãn. Đùa thôi. Dì nghĩ xem, với bản lĩnh của tôi đây, dù cô ấy có mặc áo bông dày, tôi cũng bà quẹt 5 so là trừ tà cho cô ấy xong, ép hết tà khí ra. Vậy là cậu muốn tôi cởi đồ cho cậu xem sao? Được. Vậy cậu, bây giờ tôi cởi đồ cho cậu xem nhé. Vậy thì ngại quá đi mất, phải không? Nhưng mà tôi thấy thời tiết hôm nay thật sự hơi nóng. Thật sự không được thì Dương Phàm, cậu cuối cùng cũng lộ đuôi cáo ra rồi phải không? Đâu, dì ơi, tôi sai rồi, xin lỗi. Tiểu thư xinh đẹp Tôn gia, Tôn Tĩnh Vân, hai người đây là... Đây chẳng phải là chị gái nước ngọt sao? Chị gái nước ngọt gì chứ? Vô lễ. Tôn tiểu thư, cậu ấy hay nói nhăng nói cuội, cô đừng để ý nhé. Không sao, tôi khá thích Tiểu Dương, gọi tôi là chị gái nước ngọt, ngọt ngào biết bao. Hôm nay cô đến đây là muốn mời tôi đến nhà cô uống nước ngọt sao? Hôm nay tôi không rảnh lắm. Uống nước ngọt không gấp. Hôm nay tôi đến đây là muốn mua thêm một căn hộ. Cô mua nhà cứ như mua rau vậy. Căn hộ cao cấp đấy, cho mẹ tôi rồi. Sau khi được anh bài trí, mẹ tôi dọn vào ở, tinh thần sảng khoái hẳn ra. Vì vậy tôi định sắm cho mình một căn. Tôn tiểu thư mời ngồi, xem cô có yêu cầu gì. Được, mọi người mau đến xem này. Căn nhà của tôi là bị bọn cò mồi lừa bán. Mọi người mau đến xem. Mọi người mau đến xem này, căn nhà ma ám của tôi chính là do bọn cò mồi bán. Chu bá, sao anh lại đến nữa rồi? Là anh. Tôi nói thật với cô, giờ tôi trắng tay rồi. Động lực sống tiếp của tôi bây giờ là đấu tranh đến cùng với bọn cò mồi như cô. Khương Tiểu Nhu, hôm nay cô phải cho tôi một câu trả lời. Đúng, bán nhà cho người ta không ở được. Hôm nay phải cho một câu trả lời. Để mua căn nhà này, bố mẹ tôi đã tiêu tiền cả đời dành dụm. Kết quả căn nhà này bị ma ám, ở cũng không dám ở, giờ bán cũng không bán được. Nếu hôm nay cô không làm tôi hài lòng, tôi sẽ mất mạng ở đây. Mau bỏ dao xuống, nguy hiểm lắm. Tâm huyết của hai thế hệ bị một căn nhà hủy hoại hết. Nếu là tôi cũng không muốn sống nữa. Nhà là mạng sống. Phóng viên Hầu, cô nhất định phải vạch trần loại con mồi này. Chu tiên sinh, anh đừng vội, ý thức thực dụng rất cao. Phóng viên Hầu Thu Yến, tôi mặc kệ anh ta có chống lưng lớn cỡ nào, dù có phải mạo hiểm mất việc, tôi cũng sẽ đòi lại công bằng cho anh. Tôi là phóng viên Hầu của kênh Thanh Châu Đời Sống. Quý cô xinh đẹp, căn hộ số 502 tòa 6 khu Thanh Thủy Viên là do Chu tiên sinh mua từ chỗ cô phải không? Hành vi của cô thuộc dạng lừa đảo, thậm chí còn tìm người đi đe dọa Chu tiên sinh, thật là phương cướp. Giờ cô còn muốn dửng dưng nhìn một sinh mạng tươi trẻ kết thúc tại đây sao? Cô là phóng viên, sao có thể ăn nói hàm hồ như vậy? Ngôi nhà này có vấn đề hay không? Phải xem xét mới biết được. Được, vậy mọi người cùng đi xem. Đây là kiểu nhà ma ám gì? Đi thôi. Đây chắc chắn là nhà ma rồi. Nóng quá, còn hơn cả nóng nữa, cứ như có một ngọn lửa thiêu đốt người ta vậy. Sao lại có kiểu nhà thế này? Tôi hơi khó thở. Mọi người cũng cảm thấy vậy phải không? Cái nhà ma này điều hòa bật 24/24 mà vẫn nóng bức khó chịu. Đó chưa phải là điều quan trọng nhất. Mấu chốt là nó bị ma ám. Mọi người không biết đâu, tôi đến vừa về nhà, nằm lên giường là cảm thấy có thứ gì đó đè lên người. Vất vả lắm mới ngủ được, lại có thứ gì đó như ma cầm đuốc cứ đuổi theo mình trong mơ. Tỉnh dậy thì thấy mình nằm bên cạnh đống rác của khu chung cư. Chuyện này không chỉ xảy ra một lần mà ngày nào cũng diễn ra. Một căn nhà, một gia đình bình thường phải 2 thế hệ hoặc 3 thế hệ mới mua được. Các người bán loại nhà này lương tâm không thấy đau sao? Nhưng lúc anh ấy mua nhà không phải như vậy. Khương Tiểu Nhu,
Sự thật đã rành ra đó. Cô còn chối cãi. Cô nhất định phải ép tôi đến mất mạng mới thôi phải không? Bảo sao gọi là cò mồi đen. Toàn làm mấy chuyện thất đức. Nếu hôm nay cô không cho Chu tiên sinh một lời giải thích hợp lý, tôi sẽ vạch trần các người trên mọi nền tảng, để cô bị cả thiên hạ khinh bỉ. Phù lửa cho trẻ con. Vậy anh muốn lời giải thích thế nào? Căn nhà này tôi bán không được nữa rồi. Dương quang địa ốc các người phải mua lại. Muốn bán bao nhiêu tiền? Căn nhà này của tôi mua 1,5 triệu. Tôi cũng không cần các người mua lại với giá gốc. Cho tôi 1 triệu là được. Chốt. Dương Phàm, tôi có thể đảm bảo lúc họ mua nhà không có bất kỳ vấn đề gì. Cho dù ra tòa, chúng ta cũng có lý. Gì? Nghe tôi chắc chắn không sai đâu. Nhưng mà, Khương Tiểu Nhu, hôm nay cô nhất định phải ép mất mạng tôi phải không? Đến Dương Phàm cũng không nhịn được nữa. Khương Tiểu Nhu, cô vậy mà vẫn không chịu. Vậy nên mới nói, tàn nhẫn lên thì vẫn là phụ nữ. Lòng dạ rắn rết. Người ta sao có thể vô sỉ đến vậy? Chẳng còn chút liêm sỉ nào. Dì nhỏ, hợp đồng mang theo rồi chứ? Đưa tôi. Tiền đâu? Nhưng số tiền đó là do cậu vất vả lắm mới chuyển cho anh ta. Nhận được rồi. Tuy rằng là lỗ mất 500 ngàn, nhưng dù sao cũng lấy lại được 1 triệu. Tôi mãn nguyện rồi. Phóng viên Hầu, Hoàng tiên sinh, cảm ơn mọi người, không cần khách sáo. Phóng viên Hầu, tôi thấy cô vẫn nên đem chuyện này phanh phui ra mới được, để tránh nhiều người bị lừa giống như Chu tiên sinh. Tôi về sẽ viết bài ngay, sẽ không để chuyện Chu tiên sinh gặp phải xảy ra lần nữa. Sao mọi người có thể như vậy? Dì nhỏ, đừng lo lắng. Nhà hết nóng rồi. Hết nóng rồi. Thật sự không còn nóng nữa. Không những hết nóng, mà tôi còn thấy rất dễ chịu. Có một cảm giác sảng khoái. Ngô thiếu tìm đại sư đến nhà làm bùa. Cho dù bị hóa giải, thì vấn đề gốc của căn nhà này. Nói gì vậy? Vẫn rất nóng, mọi người không cảm thấy sao? Việc trang trí này chính là cả một kho tàng kiến thức. Cậu mệnh kim, ngũ hành tương sinh, thổ sinh kim, hỏa khắc kim. Nếu phong cách trang trí của cậu chủ yếu là thổ, tôi đảm bảo cậu sẽ mọi sự như ý. Nhưng cậu lại làm cả căn nhà toàn hỏa, tự khắc mình đến mất mạng. Chuyện này mà như ý thì mới là kỳ lạ. Mệnh kim gặp hỏa, cậu không nóng thì ai nóng? Thậm chí còn ảnh hưởng đến ý thức của cậu. Cậu cứ tưởng mình gặp ma, thật ra là chính cậu lúc ngủ ban đêm chạy ra bãi rác, là bản năng tự cứu của cơ thể. Ra là vậy. Nhưng lúc chúng tôi vào, sao mọi người đều thấy nóng? Là có người đã tìm thấy phong thủy khắc phù hỏa này. Phù hỏa phóng đại hỏa của ngũ hành. Vừa rồi tôi đã phá hủy phù hỏa đó, vậy nên tự nhiên sẽ hết nóng. Dương Phàm, nếu nói như vậy thì căn nhà này không có ma. Trên đời này làm gì có nhiều ma như vậy. Người ta sau khi mất đi, âm dương cách biệt, cho dù có con cá lọt lưới ở lại nhân gian thì nó cũng sẽ tìm nơi hoang vu, rừng sâu núi thẳm mà ở, chứ làm gì đến cái chỗ khu chung cư dương khí thịnh vượng, không sợ hồn phi phách tán sao? Tôi phải cảm ơn các người mới đúng. Chúng ta phải kiếm một mớ đấy. Kiếm một mớ? Cậu khát tiền đến phát điên rồi. Cho dù căn nhà này không có vấn đề, tôi gõ vài chữ trên bàn phím cũng phải khiến nó có vấn đề. Tôi tuyệt đối sẽ không để loại bỏ những kẻ cò mồi độc ác như các người kiếm được một đồng nào. Đúng, không thể để bọn họ bán được căn nhà này, phải để nó mộc rỗng trong tay bọn họ. 150 vạn, tôi lấy. Vị tiểu thư này, ở căn nhà thế này thì một ngạt khó chịu lắm. Cái gì mà mạnh kim mạnh hỏa các kiểu, cô nghe hắn nói bậy bạ. Căn nhà này thật sự có ma đấy. Đúng, với tư cách là một người làm truyền thông, tôi nói cho cô biết, loại chuyện tà môn này cô vẫn nên kính sợ một chút thì hơn. Không thì người chịu thiệt chính là cô đấy. Tôi không phải con nít 3 tuổi, tôi có phán đoán của riêng mình, không cần các người ở đây nói này nói nọ. Tôn tiểu thư, cô thật sự muốn lấy sao?
Cách bài trí của căn nhà này tôi rất thích. Hơn nữa tầng lầu và diện tích cũng rất vừa ý tôi. Chủ yếu là tôi ở trong này có một loại cảm giác thoải mái khó tả. Tôi lấy căn nhà này 150 vạn, có được không? Được, đương nhiên là được. Hỏa khắc kim. Chưa từng nghĩ mình lại gặp phải chuyện yêu ma. Còn sự thoải mái của chị gái nước ngọt chính là bởi vì phong cách trang trí của căn nhà này. Còn chị gái nước ngọt là mạnh thổ, thổ sinh kim, hỏa sinh thổ. Loại phong cách trang trí này là hợp nhất với chị gái nước ngọt. Vậy nên tôi đảm bảo với cô, nếu cô ở trong căn nhà này, nhất định sẽ tài nguyên rộng mở, bước bước cao thăng. Cậu bé nói chuyện ngọt thật, giống như nước đường vậy. Tôi thích quá đi. Lát nữa chúng ta về là ký hợp đồng luôn. Tôn tiểu thư, lời nói mật ngọt đều là thuốc độc đấy. Những gì chúng tôi nói mới là lời thật lòng, là vì muốn tốt cho cô đấy. Cô tuyệt đối đừng bị thằng nhóc này lừa đấy. Phải đấy. Tôi nói cho cô biết nhé, người của Dương Quang Địa Ốc, ai nấy cũng xấu xa. Khương Tiểu Nhu, cô đừng tưởng cô tìm được người đóng giả là có thể tránh được việc tôi vạch trần hành vi xấu của cô. Còn cô nữa, đừng tiếp tay cho giặc nữa. Nếu cô thừa nhận cô là người đóng giả, tôi có thể rộng lượng tha thứ cho cô. Nhưng nếu cô vẫn cố chấp thì đừng trách tôi khiến tên tuổi của cô hôi thối hơn cả trứng thối. Bây giờ tôi hỏi cô, căn nhà này cô còn muốn lấy nữa không? Cô là phóng viên, ngươi nên theo đuổi sự thật, đưa tin sự thật. Thế mà bây giờ ngươi lại bóp méo sự thật, đổi trắng thay đen, thậm chí đe dọa. Ngươi không sợ báo ứng sao? Tôi đưa tin là sự thật mà tôi thấy. Ngươi để ý đến vậy? Ta thật không biết. Báo ứng trông như thế nào đây? Khương tổng, đừng trách bọn họ. Căn nhà này ta nhất định phải có được. Ta sẽ viết ngươi và Khương Tiểu Nhu cùng nhau vào bài báo, cùng nhau thân bại danh liệt đi. Được thôi. Nhưng ngươi biết ta là ai không? Ta mặc kệ ngươi là ai. Cô gái nhỏ, ngươi thật sự phải biết, ta tên là Tôn Tĩnh Vân. La lối cái gì? Ngươi nghĩ là lớn như vậy là có thể dọa chúng tôi sao? Phóng viên Hầu. Tôn Tĩnh Vân, cái tên quê mùa ghê. Chờ đã. Ngươi là trưởng đài mới tới. Trong đài có một người tên là Hầu Thu Yến phải không? Phẩm hạnh xấu xa. Hôm sau nhậm chức ta không muốn thấy cô ta. Ngoài ra tước chứng chỉ phóng viên của cô ta. Tôn trưởng đài, tôi sai rồi, cô tha thứ cho tôi được không? Tôn trưởng đài, tránh ra. Chúng ta đi ký hợp đồng thôi, lát nữa còn có việc ở đài. Được, Tôn trưởng đài, mời cô. Đi thôi, chưa gì đã kiếm được 50 vạn. Cảm ơn nhé. Tôn trưởng đài, cô tha thứ cho tôi đi. Căn nhà của tôi mất tôi 50 vạn. Ngài bồi thường cho tôi 50 vạn. Người nằm mơ đi. Tôn trưởng đài, thật sự cảm ơn cô nhiều lắm. Nên cảm ơn các vị mới đúng. Theo giá thị trường, căn nhà này ít nhất cũng 170 vạn. Hơn nữa ta 150 vạn là mua được rồi. Lại còn hợp với ta như vậy. Đương nhiên 20 vạn này ta sẽ không để các vị thiệt thòi. Ta sẽ giới thiệu bạn bè của ta cho các vị. Vậy ta về đài trước nhé. Đi đây, cô đi thong thả. Dương Phàm, chúng ta phát tài rồi. Chu Mộng Giao tặng gì 100 vạn, cũng không thấy gì vui như vậy. Sao có thể giống nhau được? 100 vạn đó là cậu dùng thân thể đổi lấy. 50 vạn này là dựa vào thực lực của cậu kiếm được. Thân thể gì chứ? Ta là dựa vào bản lĩnh của ta, tự mình kiếm được. Được chưa? Dương Phàm. Xin lỗi, tôi bỏ quên túi xách. Hai người cứ tiếp tục đi. Sao vậy, dì nhỏ? Đường Giai Giai nói là muốn xin lỗi, nhưng ta thấy cô ta nhất định có dụng ý khác. Chắc chắn là không có ý tốt gì rồi. Cái này còn phải nghĩ sao? Vậy cậu còn đến làm gì? Tôi không phải muốn xem quán bar trông như thế nào sao? Cứ yên tâm đi, dì nhỏ. Lát nữa có chuyện gì xảy ra, có tôi ở đây. Lúc nào cũng bận rộn với công việc, chẳng có thời gian đưa Dương Phàm đi chơi cho ra trò. Chuyện là hôm nay tôi chỉ là quá vui thôi. Đừng để ý quá nha. To quá. Không phải lúc nào cậu cũng chê tôi nhỏ sao? Sao lại? Không được nhìn hoa dại ven đường mà cậu cũng dám hái. Được rồi, dì nhỏ, tôi sai rồi. Tôi không hái hoa dại ven đường nữa đâu. Tôi hái hoa trong quán bar. Dương Phàm đáng ghét.
Đường Giai Giai. Hắn ta làm gì ở đây? Là tôi bảo Đường Giai Giai gọi cô đến. Khương Tiểu Nhu. Đã lâu không gặp. Tôi tự giới thiệu một chút. Tôi tên là Ngô Tử Hào, là vị hôn phu của Khương Tiểu Nhu. Anh đừng nói bậy. Tôi và anh không có chút quan hệ nào cả. Khương Tiểu Nhu chọc giận Ngô thiếu. Đối với cô không có chút lợi ích nào đâu. Còn không mau xin lỗi Ngô thiếu. Không sao. Tôi thích cái tính ngang bướng này của cô. Tôi là vị hôn phu của cô, nhưng cũng không có nói bậy. Là cha cô, Lý Tân Hải, tự mình hứa gả. Xin anh làm rõ. Cha tôi không phải là Lý Tân Hải. Nếu Lý Tân Hải nhất định muốn liên hôn với Ngô gia, thì anh bảo ông ta gả cho anh đi. Tôi và anh không có bất kỳ khả năng nào. Khương Tiểu Nhu, cô lấy đâu ra cái gan hùng hết lần này đến lần khác sỉ nhục cãi lại Ngô thiếu. Tôi chính là chỗ dựa của dì ấy. Dì tôi muốn gả cho ai, nhất định phải được sự đồng ý của tôi. Tôi nói không được là không được. Chỉ dựa vào mày. Mày không xứng, tôi không xứng. Hắn nói anh không xứng. Ngô thiếu, hắn chỉ là tên nhà quê lên tỉnh, biết cái gì là xứng với không xứng chứ. Tôi chưa cho các người đi, ai dám đi. Quách đường chủ, chưa được sự cho phép của tôi, ai dám đi. Bẻ gãy cổ kẻ đó. Ngô thiếu yên tâm, có tôi ở đây, một con ruồi cũng không bay ra ngoài được. Ngô Tử Hào anh, Khương Tiểu Nhu, chẳng phải cô không thừa nhận tôi là vị hôn phu của cô sao? Tôi dùng hành động cho cô biết đấy. Khương Tiểu Nhu, cô còn không mau bày ra tư thế, chấp nhận sự sủng ái của tôi. Ngươi chỉnh tư thế cho đàng hoàng, học cho ta nghe 2 tiếng chó sủa. Biết đâu hôm nay ngươi có thể thoát khỏi một kiếp nạn đấy. Dương Phàm, hắn là người thừa kế của Ngô gia, quyền thế thật đáng sợ. Dù hắn là Ngọc Hoàng Đại Đế, cũng không được bắt nạt gì nhỏ của ta. Ngươi chẳng qua là dựa vào thanh lang của Hắc Long hội thôi. Cho dù là hội trưởng Hắc Long hội, cũng phải nể mặt Ngô thiếu gia 3 phần. Ngươi dựa vào cái gì mà dám trước mặt Ngô thiếu gia lớn tiếng la hét? Ngươi, đồ tiện nhân vạn người cưỡi. Ngươi thật sự nghĩ ta là gã chồng nhu nhược của ngươi sao? Láo xược, ngươi thật to gan, dám ở trước mặt ta làm càn. Ngươi đánh cô ấy, có biết sẽ có hậu quả gì không? Ngô Tử Hào, cô không cần cầu xin nữa. Hôm nay nếu ta không cho hắn biết Mã Vương gia tại sao có 3 con mắt, ta không mang họ Ngô nữa, vậy ngươi lập tức sẽ phải đổi họ. Xem ra tên thanh lang kia đã cho ngươi rất nhiều dũng khí rồi. Được, ta lập tức gọi hắn đến đây. Ta sẽ để ngươi tận mắt chứng kiến hắn làm thế nào mà biến thành một con chó mất mạng. Alo, cho người 3 phút, lập tức xuất hiện đến trước mặt ta. Thêm 1 giây, ngươi có thể trực tiếp kêu người nhà lo hậu sự cho ngươi rồi. Chờ đấy cho ta. Dương tiên sinh, sao ngài lại ở đây? Quách Thiếu Vinh, Quách đường chủ, thiết huyết đường của các ngươi là muốn cùng Hắc Long hội chúng tôi khai chiến sao? Khai chiến? Ngươi hiện giờ không có tư cách nói lời này. Hắn muốn cướp đàn bà của Ngô thiếu gia, chẳng lẽ ngươi chắc chắn muốn bảo vệ hắn sao? Cái gì? Ngươi không phải đối thủ của hắn đâu, tránh ra. Các ngươi ai dám làm hại hắn thì bước qua xác của ta. Dương tiên sinh, tôi đã nói rồi, ngài không phải đối thủ của hắn. Tiểu tử cuồng vọng, ngươi thật sự chán sống rồi sao? Quách đường chủ, thành toàn cho hắn đi, đừng mà. Hội trưởng Hắc Long hội, Quách đường chủ, tiểu tử ngươi chơi xấu. Ta chơi xấu thì đã sao? Ngươi tưởng rằng ngươi chơi xấu, đánh ngất đường chủ thì ta sẽ sợ ngươi sao? Ở đây, ngươi không động được vào ta. Ngươi dám động vào ta một đầu ngón tay, ta sẽ khiến ngươi sống trong đau khổ. Vậy sao? Dương Phàm đừng. Dương tiên sinh, không được ra tay. Hắn là người thừa kế của Ngô gia. Ngươi chẳng lẽ đã quên rồi sao? Chu đại tiểu thư đã như vậy rồi. Chu gia chủ cũng chỉ có thể nhẫn nhục chịu đựng. Nghe thấy chưa? Dám động vào ta không? Thổ Hoàng đế Thanh Châu đấy hả? Sợ rồi thì để Khương Tiểu Nhu cởi hết đồ hầu hạ ta. Người thừa kế nhà họ Ngô, Thổ Hoàng đế Thanh Châu. Thứ rác rưởi. Ngươi đừng lại gần. Ngươi đừng qua đây. Dương Phàm, dì nhỏ đừng sợ.
Trong mắt ta, bọn họ toàn là gà mờ. Chúng ta về nhà thôi. Tôi muốn về nhà. Về nhà. Dì nhỏ, tôi nói cho dì nghe này. Hồi tôi ở Lão Sơn, tay trái tóm lợn rừng, tay phải tóm gọn gấu đen. Dì nói Ngô Tử Hào đó so được với lợn rừng sao? Hay so được với gấu đen hả? Đừng sợ, Dương Phàm. Chúng ta về làng thôi. Về làng. Tôi mới đến có mấy ngày. Với lại tôi vẫn chưa chơi đã. Huống chi bị một kẻ gà mờ dọa cho chạy về. Tôi chẳng phải bị người ta cười chê sao? Nhưng mà không nhưng nhị gì cả. Dì nhỏ, dì đừng nghĩ nhiều nữa. Yên tâm đi. Nào, ngủ thôi. Không sao. Cùng lắm thì ta đồng ý với Lý Tân Hải về nhà họ Lý. Nhà họ Lý có năng lực bảo vệ Dương Phàm. Bảo sao Ngô Tử Hào muốn chiếm đoạt gì? Thật mê người. Cậu muốn làm gì ta? Chẳng lẽ cậu ta muốn làm chuyện đó với ta sao? Thế mà ngủ một mạch tới sáng. Dương Phàm ở trên người ta, rốt cuộc là làm thế nào? Lại còn khá thoải mái nữa chứ. Chẳng lẽ cậu ta muốn làm chuyện đó với ta sao? Dì nhỏ, tôi hỏi dì, có thấy dễ chịu không? Tôi không dễ chịu chút nào, mà còn hơi đau. Đây là lần đầu của dì, chắc chắn sẽ hơi đau một chút. Là vậy sao? Dì cứ yên tâm, giao phó bản thân cho ta. Ta đảm bảo với dì tới sáng cũng phải hồi tưởng lại xem cậu giỏi giang chưa kia. Đúng, chính là sức lực này. Dương Phàm, tay của cậu sao lại giống như có ma lực vậy? Đôi tay ma thuật nhỏ bé của ta đây. Lợn nái trong làng dùng rồi đều khen tốt. Cậu nói ai là lợn nái? Không phải gì nhỏ. Ý của ta là ở đầu làng phía tây, con lợn nái nhà lão Lý đâu, nó bị tắc sữa. Ta liền dùng đôi tay ma thuật nhỏ bé này bóp một cái, không những thông mà còn to ra. Dì nói đôi tay này của ta. Nói bóng gió chê ta nhỏ. Hôm nay ta nhất định không tha cho cậu. Bạo hành gia đình, đây rõ ràng là bạo hành gia đình. Đáng đời này. Ngô Nghiên, sao cô lại ở đây? Quả nhiên là nhà họ Ngô các ngươi giở trò. Các ngươi muốn mảnh đất này cạnh tranh công bằng không được sao? Đại tiểu thư Ngô gia, Ngô Nghiên nhất thiết phải dùng mấy thủ đoạn hèn hạ này. Đã mất mạng 3 người rồi. Chỉ có 3 mạng người thôi mà, kích động làm gì? Đổ hết sự bất tài của nhà họ Chu cho người khác. Khó trách nhà họ Chu ngày càng sa sút. Ngươi là Dương Phàm. Cô ta là Ngô Nghiên, chị gái của Ngô Tử Hào. Thì ra là chị của tên đầu heo đó. Ta nói mà. Trịnh Ngạo Tình mới gia nhập giới phong thủy, cái mặt nhìn thấy là muốn đấm. Tiên sinh Ngô Nghiên, cậu ấy không liên quan gì đến mảnh đất này, chẳng có quan hệ gì cả, chỉ là tình cờ đi ngang qua thôi. Mong cô tha cho cậu ấy. Chính là hắn ta đánh Tử Hào. Cô mong muốn cái gì? Còn không mau ra tay. Còn ngây ra đó làm gì? Đánh nát cái mồm thối của hắn ta cho ta, cho đến chỗ em trai ta. Ra tay. Khoan đã, anh ấy là ân nhân của tôi, không ai được phép làm hại anh ấy. Muốn làm địch với nhà họ Ngô ta sao? Ngô Nghiên, ta không sợ ngươi, ngươi chỉ dám trốn sau lưng phụ nữ thôi sao? Nếu ngươi không ra, cô ta sẽ chịu tội thay ngươi đấy. Dù tôi đứng ở đâu, cô ấy cũng sẽ không sao. Còn ngươi, hôm nay khó tránh khỏi kiếp nạn đổ máu. Còn không mau ra tay. Dừng tay. Tất cả lui ra cho tôi, Ngô tiểu thư. Chỉ cần cô tha cho 2 người họ. Chuyện nhà họ Ngô mời tôi đồng ý. Trần đại sư, gia phụ đã nhiều lần đến hỏi thăm. Trần đại sư kiên quyết từ chối. Không ngờ hôm nay lại đồng ý nhanh chóng như vậy. Nhưng hôm nay khác xưa rồi. Nếu ngài muốn tham gia, cũng phải để mặt Trịnh lão gia. Nhưng trước đó, ngài cũng phải vượt qua cháu gái của Trịnh lão gia, qua được ải của Trịnh Ngạo Tình tiểu thư, mới có tư cách hỏi Trịnh lão gia có đồng ý hay không. Vẻ ngoài bình thường, chẳng có gì đặc biệt, cũng xứng gọi là bậc thầy. Mơ tưởng gặp ông nội tôi thấy ông đợi kiếp sau đi. Tôi là do ảnh hưởng của long mạch địa khí. Cô lại dám sỉ nhục tôi. Nơi đây có mạch tên là Long, chẳng qua chỉ là con rồng bệnh thôi. Đúng là tìm rồng dễ, điểm huyệt khó. Ông điểm sai vị trí, làm loạn âm dương nhị khí, bị phản vệ. Ông thật sự nghĩ bản thân ông tài giỏi lắm sao?
Trịnh tiểu thư, đã có cách hóa giải rồi sao? Đó là điều tất nhiên, tôi đã tìm thấy chân huyệt tụ khí của long mạch. Chỉ cần đào một chén long xa, đội công trình nhà họ Ngô sẽ có thể thi công tùy ý. Tuyệt quá. Thị trưởng đã nói rồi, nếu nhà họ Ngô chúng tôi có thể thi công đúng hạn, nhà họ Chu các người phải chuyển nhượng mảnh đất này cho tôi. Nếu cô ta không ói ra chút máu thì coi như cô ta nuốt trôi hết. Tên không biết điều kia. Chẳng lẽ hôm nay chính là bước ngoặt nhà họ Chu chúng ta đi đến suy tàn sao? Bước ngoặt thì đúng, nhưng không phải suy tàn, mà là tiến thêm một bậc. Tiên sinh, Trịnh Ngạo Tình chính là ái nữ của Trịnh lão gia Hương Giang. Trịnh lão gia là chuyên gia hàng đầu trong giới phong thủy đấy. Cái ông Trịnh lão gia mà cô nói, tôi chưa từng gặp nên không đánh giá. Nhưng cô Trịnh Ngạo Tình này là loại nửa vời, chẳng được tích sự gì. Cô có gì phải lo lắng chứ? Dương đại sư, Trịnh Ngạo Tình về mặt phong thủy có thiên phú dị bẩm, là người kế thừa duy nhất của Trịnh lão tiên sinh. Nói về phong thủy cậu còn chưa đủ trình sách xếp cho Trịnh tiểu thư. Hắn cũng chỉ là loại hữu danh vô thực. Tầng bốc anh thành đại sư, anh liền tưởng mình thật sự là đại sư rồi. Được thôi, vậy thì lát nữa cô coi con đàn bà này biểu diễn nôn ra máu như thế nào cho hai người xem. Ta thật muốn xé nát cái bồng thối của ngươi, nhưng mà cũng được. Chúng mày cứ nhìn cho kỹ Trịnh tiểu thư đao Cát Long thế nào nhé. Trịnh tiểu thư, cô ta sao rồi? Thấy chưa, cô ta diễn có hay không? Chuyện gì thế này? Nói gì mà tìm rồng rễ? Cô tóm đầu con rùa, nó không cắn cô mới lạ đấy. Cậu nói là huyền vũ trong tứ tượng. Cái chỗ nát này có con rồng bệnh cũng đủ kỳ lạ rồi, sao lại còn có huyền vũ nữa? Cậu đúng là nói hư nói vượn. Ngươi đi đào một chén đất ở chỗ đó đến đây. Đi đào đi. Sẽ mất mạng đấy. Mất mạng thì đã sao? Mất mạng vì nhà họ Ngô là vinh hạnh của bọn họ. Cái nhà họ Ngô này chẳng có một ai tốt lành cả. Ngươi chán sống rồi sao? Trong mắt ngươi, mạng người rẻ mạt vậy sao? Dương đại sư, không được. Tiên sinh, không được đâu. Nếu Ngô Nghiên mà mất mạng thì không ai chịu nổi cơn thịnh nộ ngập trời của nhà họ Ngô đâu. Ngươi phải nghĩ cho Khương tiểu thư chứ. Mạng của cô ấy không đáng để gì lo lắng. Sao hắn không sao vậy? Năng lực của Dương đại sư không phải ngươi có thể phỏng đoán được. Huyền vũ cúi đầu. Chủ tức dương cánh. Thành long uốn lượn. Bạch hổ quy phục. Tứ tượng tụ hội. Đây rõ ràng là một vùng đất phong thủy vô thượng. Sao đến miệng ngươi lại biến thành một nơi tồi tàn thế này? Nói ngươi nửa với là còn coi trọng ngươi đấy. Mộng Giao, lại đây. Tôi không sao. Tiên sinh, đúng vậy. Hôm sau có thể gọi đội thi công vào làm việc được rồi. Tiên sinh, ngài thật lợi hại. Ba, quản gia của Ngô gia, Ngô Huyên muốn đến nhà chúng ta cùng với thư ký của thị trưởng Từ Văn. Vậy ra Ngô gia thật sự có năng lực thi công trên khu đất đó rồi. Mau gọi điện cho Mộng Giao hỏi thăm tình hình. Không cần gọi nữa. Từ thư ký đến rồi. Chu tiên sinh, giữ gìn sức khỏe nhé. Thành phố cũng nhất trí như vậy, nên bảo tôi đến đây truyền lời. Việc bàn giao khu đất hôm nay phải hoàn thành. Cái gì? Giá cả còn chưa bàn bạc mà. Sao hả? Đến bây giờ các người vẫn chưa hiểu rõ tình hình sao? Nói dễ nghe là Chu gia chủ sức khỏe kém. Nói khó nghe là Chu gia cản trở sự phát triển của Thanh Châu. Chỉ là một mảnh đất nhỏ bé thế này, cứ kéo dài mãi còn gây ra án mạng. Chu gia các người bây giờ định rút lui trong êm đẹp, hay là cứ đợi đến khi thành phố cử đoàn công tác xuống điều tra triệt để, truy cứu trách nhiệm? Tôi đã lập quân lại chặn rồi. Đội thi công hôm nay bắt buộc phải chính thức khởi công. Chu tiên sinh cũng không muốn làm khó tôi chứ. Ngô gia trả bao nhiêu tiền
100 triệu. 100 triệu sao? Thà đi cướp còn hơn. Đây cũng là ý của thành phố. Thành phố, bất kể giao dịch của các vị là bao nhiêu, chỉ muốn thấy đội thi công. Động thổ thi công, nhà họ Chu ta không được. Vậy nhà họ Ngô được sao? Đại tiểu thư nhà tôi có lời nhắn. Trịnh tiểu thư đã tìm ra vấn đề rồi. Một chén long xa là có thể giải quyết. Thư ký từ nhà họ Ngô đảm bảo đội thi công The film was nhất định đúng giờ có mặt. translated and narrated by M Media. Được. 100 triệu thì 100 triệu vậy. Chu Nhân Khang ta ngậm ngùi chịu thua. 100 triệu. 1 tỷ hay 2 tỷ cũng không thể bán mảnh đất phong thủy đó. Hai đứa về rồi sao? Không sao là tốt rồi. Ba, tiên sinh đã giải quyết hết mọi vấn đề rồi. Giải quyết rồi? Chẳng phải đã giải quyết hết rồi sao? Nhờ Trịnh tiểu thư đích thân ra tay. Cho dù thật sự có yêu ma quỷ quái gì đó, cũng đã hồn phi phách tán rồi. Trịnh tiểu thư mà anh nói là Trịnh Ngạo Tình sao? Nếu không có gì bất ngờ thì bây giờ cô ta đang ói ra máu đấy. Dám sỉ nhục Trịnh tiểu thư, ngươi gánh nổi tội không? Giá 100 triệu tôi có thể chấp nhận, nhưng tôi muốn thêm một điều kiện. Cậu ta và Ngô Tử Hào đã xảy ra chút xích mích, mong nhà họ Ngô không truy cứu. Chỉ cần đất đai chuyển nhượng thuận lợi, mọi chuyện đều dễ nói. Chẳng phải dễ nói sao? Tứ tượng trận đã tụ họp, ngay cả rừng sâu núi thẳm cũng khó tìm. Mảnh đất phong thủy đó đã tạo phúc cho mấy đời người. Vậy nên dù nhà họ Chu có tán ra bại sản, mảnh đất đó cũng không thể bán. Ba, tiên sinh nói đúng, nhưng phải có mạng mà khai phá chứ. Giá 100 triệu là ít. Khu vực đó là khu vực trọng điểm tiếp theo của Thanh Châu. Nhà họ Ngô có năng lực làm được. Chu Nhân Khang ta cũng không phải kẻ không chịu thiệt. Xem ra vẫn là Chu gia chủ nghĩ cho đại cục. Vậy hai nhà chúng ta dưới sự chứng kiến của thư ký từ, hôm nay làm xong thủ tục luôn đi. Cũng được. Thật bực mình. Anh đừng nóng giận. Em đã nói rồi, tiên sinh đã giải quyết hết mọi vấn đề rồi. Hai người đây là đóng vai hề sao? Chu tiên sinh, tôi còn phải về báo cáo nữa. Vậy là sao? Mộng Giao, con người đôi khi phải cúi đầu, còn núi xanh không lo thiếu củi đốt. Ba, đội thi công nhà mình đều đã vào rồi. Thư ký từ, nhà họ Chu này rõ ràng là không xem mạng người ra gì. Nhà họ Ngô các người mới không coi mạng người ra gì. Ba xem này. Cái gì? Dương tiên sinh đã giải quyết vấn đề rồi. Thư ký từ, ông xem. Công nhân làm việc hăng say lắm, tốt lắm. Như vậy tôi về cũng dễ ăn nói. Ngô đại quản gia, xem ra nhà họ Ngô các người không thể ép giá thấp được nữa rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tôi biết rồi. Chắc chắn là Trịnh tiểu thư đến trước đã giải quyết được vấn đề rồi. Sau đó đội công trình của các người cứ thế đi vào. Làm như vậy có nghĩ đến cơn thịnh nộ của Trịnh lão gia không? Ông bị điếc sao? Tôi đã nói rồi mà, Trịnh tiểu thư đang nôn ra máu đấy. Đúng vậy, Trịnh Ngạo Tình đã bị phản vệ rồi. Lần này là tiên sinh đã giải quyết vấn đề. Ngô quản gia, hay là gọi điện thoại hỏi thăm tình hình xem sao? Tôi sẽ gọi điện thoại ngay. Nhà họ Chu các người cứ đợi sự trả thù của Trịnh lão ra đi. Cái gì? Trịnh tiểu thư và đại tiểu thư đều nhập viện rồi. Ngô quản gia, cẩn thận bậc thang, đừng có ngã đấy. Chu gia chủ, chuyện vừa rồi đừng để bụng, đều là công việc cả. Tôi hiểu, vậy tôi xin phép về trước. Thị trưởng biết tin này chắc sẽ rất vui. Được, mời. Dương đại sư, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Cứ để cậu ấy nói đi. Tôi thì phải tranh thủ làm lần thứ 2 rồi. Lát nữa còn phải dẫn khách đi xem nhà. Con không lo lắng sao? Hai người họ xảy ra chuyện gì sao? Nếu Dương đại sư thật sự xảy ra chuyện gì với Mộng Giao, con sẽ đi đặt khách sạn ngay bây giờ. Con sẽ lo liệu tiệc rượu cho họ. Chu tiểu thư, cô ăn cái gì mà lớn vậy? Thích không? Thích. Trong mắt tôi thì son phấn này và xương khô chẳng có gì khác biệt cả. Nằm xuống đi, Chu tiểu thư.
Xem ra tiên sinh khá đứng đắn đấy chứ. Vậy sao cậu lại chảy máu cam? Nữ nhân, đừng nhiều lời nữa. Nóng quá. Dì nhỏ, tôi đã nói với dì rồi. Đợi tôi về, tôi sẽ dẫn họ đi xem nhà. Dì xem dì mệt đến mức đổ mồ hôi hột rồi này. Tôi không phải sợ cậu. Không chịu nổi sao? Tôi không chịu nổi. Dì coi thường ai đấy? Cậu và Chu Mộng Giao, đó cũng là việc nặng nhọc. Sao tôi nỡ để cậu dẫn người ta đi xem nhà nữa? Đúng rồi, Tiểu Gia, lần này cậu dùng thân xác đổi được bao nhiêu tiền? Không lấy tiền là không thể lấy tiền. Chuyển ra ngoài, người ta sẽ tưởng cậu ăn bám đấy. Nhà họ Chu không đưa tiền cho tôi, nhưng đã cho ta một căn biệt thự ở Giang Tâm Châu. Biệt thự? Dì nhỏ, chẳng phải dì vẫn luôn muốn ở biệt thự sao? Tối nay mình đến đó luôn, biệt thự tặng gì đó. Thế nào? Vui không? Hào hứng chứ? Dì nhỏ ơi, biệt thự to thế không ở, sao lại quay về đây? Sao hả? Cậu bắt đầu chê rồi sao? Không phải tôi chê. Chẳng phải là dì nhỏ sao? Tôi vừa đến, dì đã chê chật. Chắc chắn là cậu chê chật rồi. Ở cùng tôi, cậu bắt đầu chê rồi phải không? Cậu... Sao thế? Không sao, bị trẹo chân thôi. Khá hơn chưa? Đau lắm phải không? Cậu và Chu Mộng Giao còn muốn lần thứ 3 nữa không? Còn không cần nữa, 2 lần là tôi đã giúp cô ta dọn dẹp sạch sẽ rồi. Nghe cậu nói vậy, cảm giác như tiếc nuối lắm vậy. Sao có thể? Dì nhỏ, tôi nói cho dì biết, cho dù Chu Mộng Giao đến cầu xin tôi cũng sẽ không đồng ý. Ngực to thì ghê gớm lắm sao? Bàn tay ma thuật của cậu thực sự thần kỳ vậy sao? Dì muốn thử không? Nóng quá, hôm nay sao nóng thế nhỉ? Dì mặc cái thứ giày cui như thế, lại còn thêm 2 miếng đệm giày, thì làm sao không nóng? Tôi thích độn giày đấy. Được không? Được. Bỏ tay ra. Chuyện là hai vị đang chờ đấy sao? Ngươi tới làm gì? Tôi bán nhà. Ngươi tìm ta bán nhà? Công ty bất động sản của ta chẳng phải không còn gì nữa sao? Ta đang tính bán nhà rồi đến thành phố khác. Dù trước đây chúng ta có chút không vui, nhưng Dương Phàm, cậu ta bán nhà quả thực rất tài. Vậy thì xin hai vị không chấp nhất chuyện cũ, có thể giúp tôi càng sớm càng tốt xử lý căn nhà. Tôi đang ở khu thân thân gia viên, thật sự có nhà, cũng thật sự muốn bán nhà. Tôi không có ý gì khác. Vậy đi thôi, đi xem nhà của ngươi đi. Cảm ơn. Hoàng Minh Giang ở khu thân thân gia viên đích thực là có nhà, nhưng hắn chắc chắn không có ý tốt. Nhưng hắn trong lòng nghĩ gì, tôi liếc mắt là có thể nhìn rõ. Vậy mà cậu còn muốn đi? Chúng ta là làm trung gian, không thể đẩy khách ra ngoài chứ. Không có lý đó, phải không? Được, cậu bây giờ lại dạy tôi một bài học rồi. Vậy thì tôi đi cùng cậu, nếu không tôi không yên tâm. Dì đừng đi, hôm qua dì mới bị bong gân. Dì cứ ở đây nghỉ ngơi cho khỏe. Hơn nữa, dì độn 2 miếng giày như vậy ra ngoài một chuyến rồi quay lại say nắng thì sao? Phải không? Dương Phàm đáng ghét. Được, tôi đi trước đây. Bên này, nhà tôi thế nào? Căn nhà này của ngươi vốn dĩ rất tốt, nhưng bây giờ thế nào? Nó có chút đồ dơ. Dơ? Dơ sao? Đồ dơ? Ngươi xem, dơ biết bao nhiêu. Ngươi làm tôi giật mình. Thế này đi, chúng ta vẫn là trước tiên đi xem phòng ngủ chính đi. Điểm bán lớn nhất của căn nhà này đó là phòng ngủ chính. Đi. Bên này. Tiểu tử, đã tới ngày tàn của ngươi rồi. Ngô thiếu,
Thành công rồi. Trừ khử Dương Phàm thì Khương Tiểu Nhu không còn chỗ dựa nữa. Chúc mừng Ngô thiếu, ôm mỹ nhân về. Làm rất tốt. Hoàng Minh Giang nói, phòng ngủ chính là điểm đặc biệt nhất. Hắn quả nhiên không gạt ta. Kính xin Ngũ Phương Quỷ Thần Binh. Thần binh quỷ tướng hiển linh. Người đây là Đâm tiểu nhân sao? Tiểu nhân ở đâu? Đồ danh con. Ta nhỏ. Ngươi nói ta nhỏ. Ta thấy ngươi là chưa thấy đời bao giờ nhỉ. Hôm nay ta phải cho ngươi mở mang tầm mắt. Ngươi, đồ vô sỉ. Đâm lên mặt tiểu nhân nhà ngươi, viễn hành vô an hiểm. Ngươi có thôi đi không hả? Ngươi không sao? Sao lại thế này? Ngô thiếu, ngài nói Trịnh tiểu thư này sẽ dùng thủ đoạn gì vậy? Ngươi vừa rồi không nghe rõ sao? Cô ta muốn thỉnh Ngũ Phương Quỷ Thần Binh. Vậy thì Dương Phàm hắn mất mạng chắc rồi. Mất mạng? Vậy thì quá hời cho hắn rồi. Một tên nông dân bé nhỏ, không an phận thủ thương, cày cấy ở quê nhà, cứ phải chạy lên thành phố, còn dám đắc tội ta và Trịnh tiểu thư. Trịnh tiểu thư nói hắn là kẻ ngu si. Vậy thì để cho hắn thực sự biến thành một kẻ ngu si. Biến một người bình thường thành kẻ ngu si. Thủ đoạn của Trịnh tiểu thư thần quỷ khó lường. Ta không nghe nhầm chứ? Là Trịnh tiểu thư đang gọi. Hình như thật sự là tiếng gọi của Trịnh tiểu thư. Đúng, như vậy mới đẹp chứ. Tốt, nào, chúng ta đổi tư thế khác đi. Nằm sấp xuống giường. Đúng, quay đầu lại đây. Đẹp thật. Không phải nói muốn biến hắn thành kẻ ngu si sao? Ngươi muốn biến ta thành kẻ ngu si? Không. Hao phí vô số tài lực. Gia chủ Ngô gia, Ngô Thế Hùng, Cửu Long hỗn thiên trận này coi như đã thành. Còn thiếu long khí của Chu gia và một chút máu dẫn. Long khí hóa hình, máu tươi rót đầy lư hương. Cửu Long hỗn thiên trận sẽ tự động khởi động, đoạt thiên địa tạo hóa. Ngô gia các ngươi hưng thịnh ngàn năm là tuyệt đối không thành vấn đề. Ngày khác đến Chu gia lấy long khí, Chu gia cũng sẽ cảm tạ đại đức này. Máu dẫn sắp tới rồi. Ngạo Tình, con sao vậy? Đừng đánh Tình Tình. Tình Tình rất ngoan mà. Đừng đánh Tình Tình, tôi xin ông. Là ai làm? Trịnh lão gia. Là Dương Phàm. Ta phải tự tay lấy mạng hắn. Dương Phàm,
cậu lại đến muộn nữa rồi. Tuy nhiên, nể tình cậu tối qua. Là cha. Ông tới làm gì? Cha ruột Khương Tiểu Nhu, Lý Tân Hải. Sao cha không thể đến? Con và thằng nhóc đó không cần ông lo. Ở đây không chào đón ông, mời ông rời đi. Cha biết. Con từ nhỏ cùng Dương Phàm lớn lên, tình cảm rất sâu đậm. The film was translated Điều này có lẽ and narrated by M. cũng là Media. lý do con không muốn gả cho Ngô Tử Hào. Nhưng mà con phải biết, cho dù là chàng trai thôn quê xuất sắc đến đâu, cũng không bằng người thừa kế của Ngô gia. Cha làm vậy cũng là vì muốn tốt cho con. Vậy sao? Vậy tôi còn phải cảm ơn ông rồi. Nhưng tôi không cần. Bởi vì trong lòng tôi, Ngô Tử Hào không có chút nào có thể so sánh với Dương Phàm. Xem ra, ông cũng đã điều tra về Dương Phàm rồi. Ông cũng nên biết tính khí của Dương Phàm. Nếu ông còn không đi, đợi cậu ấy về rồi sẽ đánh ông một trận đấy. Thật ra Ngô Tử Hào, nói lại lần nữa, tôi tuyệt đối sẽ không gả cho hắn. Muốn gả thì ông tự gả đi. Bây giờ ông có thể đi rồi chứ. Tiểu Nhu, con đừng nóng giận như vậy. Ba lần này đến, ông không phải ba tôi. Được, ba nói thật cho con biết, lần này ba đến là vì Dương Phàm. Ông đừng nói nữa, Dương Phàm đã đánh Ngô Tử Hào. Đó là vì Ngô Tử Hào muốn mưu đồ bất chính với tôi. Cùng lắm, tôi và Dương Phàm về quê là được. Không phải Ngô Tử Hào, là Trịnh Minh Đức, cháu gái của Trịnh lão gia, Trịnh Ngạo Tình, vị đại sư ở Hương Giang. Trịnh đại sư, đúng vậy. Dương Phàm đã biến Trịnh Ngạo Tình thành kẻ ngốc. Cái gì? Cơn thịnh nộ của Trịnh Minh Đức đã bùng lên rồi. Đại đệ tử của ông ta sắp đến Thanh Châu. Tứ đại tông sư cũng đang trên đường đến. Chỉ dựa vào Lý gia chúng ta thì không thể nào đỡ nổi. Con chỉ có thể theo ba về, đồng thời đồng ý gả cho Ngô Tử Hào. Như vậy Lý gia và Ngô gia liên thủ mới có thể cứu mạng Dương Phàm. Tình Tình, Tình Tình rất ngoan mà. Tình Tình, đừng đánh Tình Tình. Tình Tình, là anh. Đừng đánh tôi, đừng đánh Tình Tình. Sư phụ, con muốn lấy mạng hắn. Nói cho ta biết, Dương Phàm ở đâu? Dương Phàm ở Chu gia. Đưa ta đi tìm hắn. Được rồi, cậu đi cũng được. Cửu Long Hỗn Thiên Trận phải có vi sư canh giữ. Còn thay vi sư đến Chu gia lấy Long ký về. Kim Long kiếm The film was translated con cầm lấy. and narrated by M. Media. Cảm ơn sự tín nhiệm của sư phụ, còn nhất định không phụ kỳ vọng của người. Lý gia bên kia đã gửi lời. Khương Tiểu Nhu đã gật đầu. Ta và Lý Tân Hải sẽ cử hành hôn lễ vào ngày mai. Có máu dẫn đặc biệt của Lý gia, lại lấy được long khí của Chu gia. Ngô gia chúng ta ngàn năm bất khuất. Nhưng mà cha, hiện tại Chu gia rất tín nhiệm Dương Phàm. Cha nói bọn họ sẽ để Mạc Dung huynh lấy lòng thì sao? Con cứ dẫn Mạc Dung về là được. Chu gia bọn họ sẽ không cản trở. Đúng rồi, con tiện thể mang cả thiệp cưới của con và Khương Tiểu Nhu qua đó luôn. Được. Đã sắp xếp xong rồi, bây giờ có thể chuyển cơn thịnh nộ của long mạch bị chặt đuôi thành khí vận vô thượng rồi. Lại được chứng kiến phong thái của Dương đại sư rồi. Tiên sinh, người phải cẩn thận đó. Chuyện nhỏ. Dừng tay. Ngô Tử Hào, Chu gia ta không hoan nghênh ngươi. Chu gia có hoan nghênh ta hay không không quan trọng, nhưng mà các ngươi cần phải rất hoan nghênh Mạc Dung huynh, Mạc Dung Quy. Đúng vậy, đại đệ tử của Trịnh lão. Cha,
Ngô Tử Hào và Mạc Dung Quy đến cùng nhau, lẽ nào là muốn đối phó với tiên sinh? Đừng vội. Đại đệ tử của Trịnh lão đến đây, không biết vì chuyện gì vậy. Ta đến Chu gia có hai việc. Một là giúp Chu gia trừ khử tà khí tích tụ nhiều năm nay. Hai là vì hắn ta. Chu gia ta không có tà khí. Các ngươi mời về cho. Chu Thế Kỳ, đây là thái độ của ngươi với Mạc Dung huynh sao? Chu thúc thúc, chẳng lẽ thúc cũng muốn để Mạc Dung huynh ở ngoài cửa sao? Vấn đề phong thủy của Chu gia, Dương đại sư đã có biện pháp xử lý. Dương đại sư là ân nhân của Mộng Giao, vậy chính là ân nhân của Chu gia ta. Dù phải trả giá đắt đến đâu, chúng tôi cũng phải bảo vệ sự an toàn của Dương đại sư. Chỉ dựa vào ngươi bảo vệ được sao? Không thử làm sao biết được. Hai vị, mời. Từ từ. Hay là chờ xem đã, có phải chúng tôi nên về hay không? Được. Vâng. Chu thúc thúc, bây giờ có thể để Mạc Dung huynh loại trừ tà khí rồi chứ? Mời. Cha, đệ tử chân truyền của Trịnh lão gia miễn phí trừ tà cho nhà họ Chu các người chẳng những không cảm kích mà còn bày ra cái bộ mặt này. Bất đắc dĩ phải kinh động đến Chu lão thái gia hồi hương dưỡng lão. Khó trách Chu lão gia trước đây từng nói hậu bối nhà họ Chu các người chẳng có đứa nào khiến người ta bớt lo. Ngô Tử Hào, ngươi, cha, là ông nội thật sao? Lão gia lên tiếng, không dám không theo. Dương đại sư, nếu hắn không sợ bị phản vệ, vậy thì cứ để hắn chém. Mộ Dung huynh sẽ bị phản vệ. Thằng nhóc quê mùa, ngươi nói lời này e rằng sẽ khiến người ta cười rụng răng. Trong tay hắn cầm là Kim Long kiếm, giới phong thủy, chí bảo vô thượng. Kim Long kiếm. Cha, tay hắn cầm Kim Long kiếm, muốn lấy mạng Dương đại sư. Vậy chúng ta lấy gì mà đỡ đây? Em sẽ gọi người hộ tống tiên sinh rời đi. Tiên sinh, ngài phải đi ngay lập tức. Lo lắng thái quá. Tuy hắn ta so với thế cô nửa bình nước lã Trịnh Ngạo Tình có chút bản lĩnh, nhưng hắn ta muốn chém long mạch oán linh, thật đúng là vọng tưởng. Hơn nữa, tôi đã nhận đơn này của nhà họ Chu, bỏ dở giữa chừng, tôi còn mặt mũi nào nữa? Mộ Dung huynh, huynh xem cái mồm hắn ta kìa, đáng bị xử tử. Ta sẽ trừ tà trước, rồi chém đầu của ngươi sau. Tránh ra. Thứ tà còn con này cũng có thể phản vệ ta sao? Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy cái gọi là núi này cao, còn có núi khác cao hơn. Chu thúc, ngươi xem, vương bá chi khí của Mộ Dung huynh lại đi tìm một tên quê mùa. Hay lắm, một khi thần long kiếm xuất hiện, thần quỷ lui tránh. Mộ Dung Quy e rằng sắp trở thành người kế nhiệm được Trịnh Minh Đức chỉ định rồi. Dương đại sư, Mộ Dung huynh, vừa rồi ai nói vương bát chi khí đấy? Các người nhìn xem, hắn ta bây giờ nằm bò ra đây, có phải trông giống con rùa không? Quả nhiên là theo cùng một thầy, giống cái cô Trịnh Ngạo Tình kia, thích diễn trò phun máu. Tu vi của ta đâu rồi? Hay cho ngươi, Dương Phàm, dám giăng bẫy hãm hại Mộ Dung huynh, vô sỉ đến cùng cực. Đúng, nhất định là ngươi. Tiên sinh rõ ràng chẳng làm gì cả, các ngươi đừng có ngậm máu phun người. Nếu không phải hắn giở trò, ta cầm Kim Long kiếm sao có thể bị phản vệ, hủy hoại hết tu vi của ta. Ngươi dám nói ngươi không chuẩn bị trước? Đúng vậy. Mọi người xem, hắn ta tự mình thừa nhận rồi. Nhà họ Chu các người còn định chối cãi đến bao giờ? Ta sẽ bẩm báo với sư phụ, dùng mọi mối quan hệ, ta sẽ khiến người và cả Chu gia cùng nhau diệt vong. Nếu không nhờ ta sắp đặt trước trấn áp oán khí long trảm vĩ, thì ngươi mất đi đâu phải chỉ một chút linh khí,
mà là hồn phi phách tán. Dù ngươi có khéo nói đến đâu cũng khó thoát khỏi tội tử. Long mạch nơi này thuộc mộc, long chạm vĩ đảo ngược âm dương, khiến oán khí tụ lại. Mà oán khí cũng thuộc mộc, kim long kiếm ngươi cầm trong tay lại thuộc kim. Theo nguyên lý ngũ hành tương khắc, kim khắc mộc, kim long kiếm vừa hay khắc chế tà khí nơi này. Ngươi múa rượu qua mắt thợ trước mặt ta, tưởng rằng mình có thể chạy thoát sao? Trần đại sư, có đúng như vậy không? Đúng là kim long kiếm quả thật có thể có tác dụng khắc chế. Vậy là do sự sắp đặt trước đó của Dương tiên sinh dẫn đến phản vệ của Mộ Dung Quy. Tiên sinh đâu có cố ý nhắm vào Mộ Dung Quy. Rõ ràng là hắn tài nghệ không bằng người, rõ ràng là hắn tự chuốc lấy họa. Chu gia các ngươi còn bênh vực hắn, kẻ tự chuốc lấy họa chính là Mộ Dung Quy. Ngũ hành tương khắc đúng là không sai, nhưng một gáo nước, ngươi nghĩ có thể dập tắt được đám cháy lớn sao? Oán khí của Long Trảm Vĩ, với chút bản lĩnh ấy mà ngươi còn muốn thu oán khí? Ngươi cầm kim long kiếm, chẳng những không áp chế được oán khí vì nguyên nhân thuộc tính tương khắc, mà còn kích phát oán khí. Muốn thu oán khí, phải an ủi trước. Quả đúng là đạo lý này. Không thể nào. Thổ sinh kim, chỉ có vật thuộc thổ mới có thể an ủi. Ngươi cầm kiếm gỗ, ai nói ta muốn an ủi? Ta nói an ủi là dành cho loại người bất tài như ngươi. Còn ta lấy sức mạnh áp đảo tất cả. Ngươi chưa từng nghe qua sao? Nói hưu nói vượn, long khí sinh oán, cho dù là sư phụ ta cũng không thể lấy lực phá được. Vậy ra sư phụ ngươi cũng chẳng ra gì. Ngươi dám sỉ nhục sư phụ ta? Ta Mộ Dung huynh, đừng tức giận nữa. Phá sát, vận số thay đổi. Trong cuộc đời này được tận mắt chứng kiến đảo ngược oán khí Long Trảm Vĩ, mất mạng cũng nhắm mắt. Trần đại sư, có thật như Dương đại sư nói, Chu gia ta sắp thay đổi vận số, còn hơn cả thay đổi vận số, mà là trăm năm không cần phải lo. Dương đại sư, xin nhận của ta một lạy. Cảm ơn tiên sinh. Chuyện nhỏ thôi mà. Không thể nào, tuyệt đối không thể. Sao có thể? Có người xoay chuyển được Long Uy. Chắc ta đang bị ảo giác rồi, có phải không? Bình tĩnh. Sự thật đã chứng minh Mộ Dung Quy bị phản vệ, chẳng liên quan gì đến Dương đại sư. Ngô Tử Hào, hai người đi đi. Hôm sau ta thành hôn, mong Chu gia nể mặt. Đại hôn? Đúng rồi, ngươi cũng cần lấy một cái. Bởi vì tân nương là Khương Tiểu Nhu. Ta đã nói với ngươi từ lâu rồi, ngươi không xứng với Khương Tiểu Nhu. Bây giờ ta sắp cưới nàng, ngươi cảm thấy thế nào? Phải rồi, là nàng tự nguyện gả cho ta. Tiên sinh bình tĩnh. Dương đại sư, đừng làm chuyện dại dột. Ngươi xem hắn chạy nhanh như vậy, giống như một con chó vậy. Dì nhỏ, dì nhỏ của tôi đâu? Dì của ngươi đang chuẩn bị hôn lễ, ngươi nên vui cho dì ấy mới phải chứ. Sao lại tức giận như vậy? Ông ép dì ấy gả cho Ngô Tử Hào, ông có tư cách gì? Đúng vậy, ta quả thật không có tư cách. Con bé sắp xuất giá rồi, cũng không chịu gọi ta một tiếng cha. Năm đó ta và mẹ của Tiểu Nhu quen biết nhau và sinh ra Tiểu Nhu, nhưng quy củ Lý gia tuyệt đối không cho phép sinh con trước khi cưới. Mà lúc đó ta đang ở giai đoạn then chốt, tranh giành vị trí người kế thừa Lý gia. Cho nên, vậy nên ông đã nhẫn tâm bỏ rơi dì ấy, phải không? Nhưng mà
Từ khi ta trở thành gia chủ Lý gia, ta vẫn luôn tìm kiếm con bé. Công sức không phụ lòng người. Cuối cùng ta cũng tìm được. Hơn nữa, ta còn tìm cho con bé một nơi nương tựa tốt. Nơi nương tựa tốt. Ông sinh ra mà không nuôi dưỡng, dì ấy vất vả lắm mới tìm được cuộc sống và hy vọng của mình. Vậy mà ông lại tự tay đẩy dì ấy xuống vực sâu. Ông còn là người nữa không? Lý gia có một kiếp nạn, mà kiếp nạn này phải dùng hỷ sự để hóa giải. Tiểu Nhu kết hôn với Ngô Tử Hào. Cả trên dưới Lý gia đều rất hài lòng. Đương nhiên, mọi người cũng sẽ chấp nhận con bé. Tiểu Nhu và Ngô Tử Hào kết hôn, đó cũng là môn đăng hộ đối. Sao lại nói là vực sâu? Còn một điểm nữa ngươi sai rồi. Không phải ta ép buộc, mà là Tiểu Nhu cam tâm tình nguyện. Ông nói gì ấy tự nguyện. Thôi được rồi, ta không nói nhiều với ngươi nữa. Nói với ngươi những điều này cũng là nể tình. Ông ngoại ngươi đã nuôi nấng Tiểu Nhu trưởng thành. Ta hy vọng ngươi rời khỏi Thanh Châu. Chỉ cần ngươi chịu rời đi, 1.000 vạn này chính là của ngươi. Ngươi phải biết rằng rất nhiều người cả đời cũng chẳng kiếm được 1.000 vạn. Chỉ cần ngươi chịu rời khỏi Thanh Châu, 1.000 vạn này sẽ là của ngươi. Cầm tiền của ông rồi cút đi. Trả Khương Tiểu Nhu lại cho ta. Ngươi không cần tiền. Ta nói lại với ông lần nữa, trả Khương Tiểu Nhu lại cho ta. Dù ngươi có tin hay không, Tiểu Nhu là tự nguyện, không thể nào. Dì nhỏ. The film was translated and narrated by M Media. Van cầu hai người tha cho Dương Phàm, cầu xin hai người. Dì nhỏ. Dương Phàm, thật sự là cậu sao? Là ta đây, dì nhỏ. Dương Phàm, ta rất sợ. Dì nhỏ, bây giờ dì chắc hẳn rất sợ hãi phải không? Dì nhỏ, mau lại đây, kéo tay một cái. Tại sao vậy? Ta muốn kéo thôi, được không? Dì đừng đi, ta cho dì véo tay. Dương Phàm, ta đến tiễn người đoạn đường cuối cùng. Sau khi sư phụ nghe nói người có thể nghịch chuyển Long Uy, nói ngươi là người xuất chúng trong thế hệ trẻ, sư phụ còn nói đã kết oán với kẻ như ngươi thì phải triệt để diệt trừ. Cho nên hôm nay ta đưa tứ đại tông sư đến. Không thể nào, chuyện này tuyệt đối không thể nào. Đây, ngươi muốn làm gì? Ngươi biết sư phụ của ta là ai không? Sư phụ của ta là... Tha mạng. Khương Tiểu Nhu bị ép buộc. Cha ta đã mời Trịnh lão bày ra Cửu Long Hỗn Thiên Trận, nói là có thể khiến gia tộc hưng thịnh ngàn năm. Cửu Long Hỗn Thiên Trận cần nhất hai thứ. Một là long khí của Chu gia, thứ hai là huyết mạch máu dẫn của Lý gia. Long khí của Chu gia đã bị ngươi nghịch chuyển thành khí vận. Tính mạng người nhà họ Chu có thể thay thế long khí. Còn nữa, Trịnh lão đã lừa Lý Tân Hải. Chỉ cần Khương Tiểu Nhu gả vào Ngô gia, máu của nàng sẽ bị rút cạn, bỏ vào lư hương, thúc đẩy Cửu Long Hỗn Thiên Trận. Lý Tân Hải nói với Khương Tiểu Nhu chỉ có Lý gia và Ngô gia liên kết lại mới có thể bảo vệ ngươi chu toàn. Cho nên Khương Tiểu Nhu mới đồng ý hôn sự. Là như vậy sao? Ta đã nói hết với ngươi rồi, ngươi có thể tha cho ta một mạng không? Không đến khách sạn nữa thì giờ lành này coi như qua mất. Khách khứa cũng đang đợi sốt ruột rồi. Cha, họ có sốt ruột hay không không quan trọng. Cha đừng vội. Trịnh lão đích thân ban phúc cho Tiểu Nhu. Việc này cần thời gian. Vậy mà là Trịnh lão ban phúc. Được. Nửa đời sau của Tiểu Nhu sẽ được hạnh phúc vô lo. Lấy mạng ngươi,
Ngươi sẽ nói mình hạnh phúc sao? Hôm nay là ngày đại hỷ. Ngươi còn dám nói bậy, ta sẽ nát miệng ngươi. Tiểu Nhu chẳng phải bảo ngươi về làng sao? Sao ngươi không nghe? Mau cút cho ta. Không ngờ ngươi vẫn còn sống. Mau thả Tử Hào ra. Ngươi căn bản không xứng làm cha. Trịnh đại sư, có thể bắt đầu rồi. Nhiều năm chuẩn bị, ngày này cuối cùng cũng đến. The film was translated and narrated by M Media. Ông làm gì vậy? Người buông ta ra. Có thể gọi Ngô Tử Hào lại đây rồi. Tân nhân lập tức bái đường. Được. Triệu kiến Long Thần. Được. Ta lập tức. Dì nhỏ. Tiểu Nhu. Ngươi. Long Thần tuy chưa tỉnh lại, nhưng đã ngửi thấy vết máu của cô ấy, vết thương của cô ấy. Cho dù khâu lại cũng vô ích. Cửu Long Hỗn Thiên Trận có thể tự động rút máu. Các ngươi đã làm gì Tiểu Nhu? Đương nhiên là rút máu rồi. Ngươi nghĩ ta vì sao lại cưới Khương Tiểu Nhu? Bởi vì máu của nàng có thể khiến Ngô gia chúng ta nghìn năm không suy. Chẳng lẽ tai ương của Lý gia là lời nói dối? Nhạc phụ đại nhân rốt cuộc đã hiểu. Đáng tiếc quá muộn rồi. Khương Tiểu Nhu phải mất mạng, ngươi cũng phải mất mạng. Từ nay về sau, tài sản của Lý gia các ngươi chính là của Ngô gia chúng tôi. Ta có lỗi với Tiểu Nhu. Ta không xứng làm cha. Dì nhỏ. Dương Phàm, sao cậu lại tới đây? Ta đến đón dì về nhà. Đúng vậy, nhà của các ngươi là địa ngục, quả thực có thể cùng nhau về. Nhưng trước đó, ngươi phải nhìn Khương Tiểu Nhu chảy hết giọt máu cuối cùng. Con trai, bây giờ không phải lúc bị thương. Ngô Tử Hào đã mất mạng, không có Tân Lang, ai sẽ bái thiên địa thức tỉnh Long Thần đây? Tứ đại tông sư mất thảm dưới tay hắn, không mang người nhà họ Chu về thì long khí làm sao bây giờ? Chẳng lẽ không sai, Kim Long kiếm vẫn luôn có thể thay thế long khí? Ta chỉ là không muốn hủy hoại bảo vật này thôi. Đặt lên trận nhãn, để ta suy nghĩ một chút. Ai sẽ làm Tân Lang đây? Trừ phi ta mất mạng. Ngươi đừng hòng động đến bọn họ. Tiểu Phàm, cậu mau đi đi, đừng kêu nữa gì nhỏ. Lão già kia, để ta làm Tân Lang cho hắn. Nếu chọn ngươi làm Tân Lang, quả là một lựa chọn vô cùng tuyệt vời. Hắn ta được không? Không những được, mà hình như còn tốt hơn. Bởi vì hắn ta là bồn chồn bắt ve, chim sẻ rình sau. Cái này ngươi từng nghe qua chứ? Ta nói cho ngươi biết, ta chính là con chim sẻ đó. Ta vì Ngô gia các ngươi bỏ ra nhiều như vậy, ngươi lại lấy mạng ta. Ngươi chẳng sợ trời phạt sao? Thôi đi, ngươi chẳng phải vẫn muốn dựa vào tài lực của Ngô gia và tầm ảnh hưởng của nó hay sao? Nếu ta không ra tay trước, ngươi chắc chắn sẽ hái quả ngọt trước. Về chầu trời đi.
Màn chó cắn chó. Ta thích xem nhất. Đừng xem nữa, chúng ta đi thôi. Đi. Đi được sao? Hai người các ngươi còn không mau bái đường thành thân cho ta, giúp ta bước cuối cùng. Được thôi, ta đến đây. Tiểu Phàm. Tốt lắm. Không tệ. Ta sắp không còn là người nữa rồi. Ta sắp đắc đạo thăng thiên rồi. Ngươi đã không còn là người nữa rồi. Không biết tự lượng sức mình. Ngươi. Ta đã siêu thoát phàm tục. Tại sao lại thế này? Trên thế gian này nào có nhiều tại sao như vậy? Ngươi chỉ là đồ gà mơ. Ta không cam lòng. Không cam lòng. Dương Phàm, chúng ta về công ty. Về công ty làm gì? Mau về làng cầu hôn chứ. Nếu cha ta không đồng ý thì sao? Ta đồng ý. Liên quan gì đến ông? Nếu ông ta không đồng ý, ta sẽ sinh 8-10 đứa con, ném cho ông ta nuôi, làm cho ông ta tức chơi. Dương Phàm đáng ghét. Đâu? Ta sai rồi, Di nhỏ, buông tay ra.